Em chị. Chào em. Vâng. Chị đã thêm một chút nhé để mọi người vào thêm. Chị đang chưa biết người chia nhóm như nào đấy. Vừa mới chui vào. Ờ, vâng, cái nhóm kia thì anh Jimmy sẽ phụ trách buổi workshop cho cái khóa học số một ấy, còn hôm nay em sẽ hướng dẫn anh chị tiếp tục số 2 của khóa số hai. Có thế à? Chị tưởng ở đây là cái lớp lớp 2 mà đúng không? Vâng, đây lớp hai, còn cái phòng Zoom của anh Jimmy là của lớp một nhưng mà buổi workshop. À thế à? Vâng vâng. Buổi còn cái phòng Zoom này là của lớp số hai. À, rồi, rồi, rồi. Thì, những là em giảng ấy. Bọn chị thì cũng là như kiểu là không phải là chuyên nghiệp, và Dạ. giảng thì lúc trước thì chị cũng đã nghe em thầy Hùng giảng một lần, Vâng. nhưng thầy Hùng thì chỉ bản thôi, nhưng mà những cái ví dụ như của em thì nó hơi như nó gọi là hơi academy ấy. Vâng. Em làm cái gì thì nó đời thường hơn, chẳng hạn như là em có thể hoàn toàn ví dụ là anh Linh và em mua bán ấy, thì hiểu nó nghe nó rất dễ hiểu hơn là ông A là người mua, ông B là người bán, nó bị toán loạn lên nào. Anh Linh là người mua và em Mạnh là người bán, chẳng hạn như thế thì nó vào đầu rất là dễ. Em hiểu không? Tức Vâng. là giống như kiểu mình gọi là học theo cái cách gọi là tài tử học thôi, không phải là học sinh nhiều ấy. Thì chỉ thấy là những cái đấy nó sẽ rất là dễ dễ vào. Dạ. Trừ khi mọi người vào chị tán cách thì với là các cái ví dụ ấy, chị nghĩ là ví dụ luôn thẳng vào vào trong một cái việc cụ thể của mình thì nó sẽ hay hơn. Ôi mẹ làm chị xin lỗi một xíu. Dạ vâng vâng. Ờ, trong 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 cái chị vừa gợi ý là cái mình lấy ví dụ về ví dụ đợt thực luôn đấy Nhé, ạ. ví dụ như thế này nhá, chị thấy rất là hay là thầy Hùng rất là hay có cái kiểu là dạy bọn chị là cách khóa lại cái Gộp lại ví ạ. dụ như hai đứa là sẽ cam kết với nhau là mình sẽ không bán trước 3 đô chẳng hạn. Bán trước 2 3 đô thì nó cũng là một bài học, nhưng mà nó rất là hứng thú khi mà mình làm vì nó thật mà. Chẳng hạn như chị và em cược với nhau là 1.000 đô này mình sẽ giữ cho đến, mình sẽ có những cái biến là ba ba đô mới bán này, hoặc là không bán trước cái ngày nào đó này. Tôi những cái đấy chị thấy nó dễ vào hơn, nhưng nó đỡ, nó kiểu nó hứng thú hơn. Đấy, Vâng. ý chị là như thế, nếu mà em làm được như thế thì sẽ khá là thú vị ấy. Ok Kiểu vâng. là mình giảng kiểu ứng dụng luôn thực tế. Còn như của em là nó gọi là academy, tức là nó sẽ học thuật. Vâng, tại vì em lấy luôn những cái ví dụ và nó có những cái mẫu hợp đồng sẵn của bên Malo ấy,
tại vì cái Ừ, nhưng mà nếu là như thế thì học như kiểu nó đưa những cái nó mang cái tính chất nó higher hơn, là mình đây là mình đang, tức là vẫn là cái đấy nhưng mà đưa cái ngôn ngữ sao mà cho nó như kiểu là nó gần với cái thực tế mình sẽ làm thật luôn ấy, mình có thể làm test thử được kiểu như thế. Đấy là một cái cách nó nhớ bài dễ, hoặc ờ, ít nhất là cái cho chị thấy thế là thú vị ấy. Tại vì nó đập luôn ở đầu mình nhớ vâng, luôn. em hiểu. Đó. Ừ. Ừ. Ờ, Nếu được thì em có thể ờ, theo thử. em sẽ lồng ghép thêm những cái ví dụ mà gần gũi hơn với mọi người. Mà Vâng, chị thấy là em giảng đúng là kia là theo mẫu, sau đó thì bài học hoặc là bài tập thì mình lại làm theo cái thực tế của mọi người. Em có thể giảng một vâng, cái thực vâng, tế như vâng, thế và mọi người bây giờ bọn chị mà lò mò làm lại cũng là một cái làm đấy rồi đấy, tại vì không phải dân dân chuyên. vâng, vâng. Ừ. Ờ, tại vì những cái ví dụ mà em lấy là trong cái mẫu của có sẵn ấy. Tại vì khi mà chúng ta kết thúc cuộc học này ấy, thì anh Jimmy có cái giải thưởng là 2.000 ADA cho người nào tạo mẫu đúng không? Thì cái hợp đồng đấy nó phải không có sẵn trong những cái mẫu của bên IOG. Thì đấy là cái lý do mà em trong quá trình em hướng dẫn mọi người thì em đưa luôn những cái ví dụ của bên IOG vào để mọi người hiểu là bên IOG đã có sẵn những cái. Ừ. Vâng, Nhưng mà có nghĩa là chị nghĩ là mình có thể chuyển đổi ngôn ngữ để vâng, sao cho nó gần, chẳng hạn như em nó vâng, là người mua và người bán đúng không, thì em có thể vâng, nói là anh Jimmy người mua và em là người bán, thế vâng, là vâng, lúc sau chỉ nói là Jimmy và Mạnh thôi, thì dạ anh đã vâng, thấy ok. Một người bán rồi tóm lại lại nói lộn, người bán người mua rồi tóm lại là ù đầu, vâng. được không? Ok, vâng. Đấy, ok. Thế em xin phép bắt đầu buổi học ngày hôm nay nhé. Nội dung của buổi hôm nay thì em sẽ nói qua về một chút về cách mà bên Cardano họ triển khai cái hợp đồng Malo này lên blockchain của họ, lên cái mô hình số cái UTXO ấy. Sau đó thì em sẽ chữa lại bài của buổi tuần trước. Sau đó em sẽ hướng dẫn thêm mọi người về hai cái tính năng mới của Malo là cái raw token và cái tham số hóa hợp đồng. Và cuối cùng thì em sẽ hướng dẫn mọi người tạo một cái hợp đồng cho vay có lãi. Thì để tìm hiểu về cái mô hình EOTXO thì đầu tiên chúng ta sẽ nói qua một chút về cái mô hình UTXO ban đầu. Thì chắc anh chị cũng đã biết là cái sổ cái của Cardano là đang dùng mô hình UTXO đúng không ạ? Thì nó dịch ra tiếng Việt là những cái đầu ra của giao dịch mà chưa được sử dụng. Thì ở đây em ví dụ ở đây là có hai cái UTXO đi. Ờ, của cái UTXO số một là của A. Ví dụ là của em đi, còn cái UTXO thứ hai là của anh Jimmy đi. Thì của em là có 100 ADA, còn của anh Jimmy là có một cái UTXO chứa 50 ADA. Thì bây giờ em muốn tạo một cái giao dịch để ờ, chuyển 10 ADA của em sang cho anh Jimmy chẳng hạn. Đấy thì cái giao dịch của em tạo một cái giao dịch số một này. Thì cái đầu vào của cái giao dịch này em sẽ sử dụng cái UTXO mà em có sẵn. Sau đó thì đầu ra của cái giao dịch này nó sẽ có hai cái UTXO mới. Nó trả lại cho em một cái UTXO có 90 ADA là cái số dư sau khi mà em đã tiêu 100 ADA đấy. Và nó tạo thêm một cái UTXO mới là cho anh Jimmy là 10 ADA. Thì ờ, cái UTO nó có nghĩa là những cái đầu ra của cái giao dịch mà chưa được sử dụng. Ở đây là khi mà anh chị nhìn vào cái mô hình này thì chúng ta có ba cái UTO chưa được sử dụng là cái UTO số 3 này, UTO số 4 và UTO số 2. Khi mà cái ví của anh chị mà hiển thị cái số dư của từng cái địa chỉ ví ấy, thì bản chất của nó là nó sẽ tính tổng của các cái UTO mà anh chị đã sở hữu. Ví dụ ở đây thì em đang có số dư tài khoản của em là 90 ADA và em chỉ có một cái UTXO duy nhất. Một của anh Jimmy là đang có 60 ADA này. Và bao gồm trong đấy là hai cái UTXO, một cái là 50 ADA và một cái là 10 ADA. Ngoài ra thì có một cái lưu ý khác là khi mà em thực hiện giao dịch ấy thì để
cái nốt của Cardano chắc chắn là em là chủ sở hữu của cái UTXO số một này, tại vì chủ sở hữu của nó thì mới được chi tiêu nó mới được sử dụng cái đó mà. Thì em phải sử dụng cái signing key của mình. Ví dụ như là khi mà anh chị tạo ví thì nó có sẵn 24 từ khóa recovery ấy. Thì những cái từ khóa đấy là sẽ tạo ra một cái signing key, và cái ví của anh chị sẽ dùng cái signing key đấy để ký vào cái giao dịch. Thì khi mà em dùng cái signing key đấy để ký vào giao dịch thì nó sẽ tạo ra một cái chữ ký gọi là signature. Thế thì khi mà mình tạo giao dịch thì mình phải cung cấp cái chữ ký này kèm theo cái giao dịch để gửi lên cái nốt của Cardano. Thì khi đấy thì cái nốt nó sẽ biết là mình đúng là người sở hữu cái UTO này, thì nó mới cho phép mình chi tiêu cái UTO này, là và nó lưu cái giao dịch này vào blockchain. Còn ví dụ anh Jimmy chẳng hạn, anh Jimmy muốn sử dụng cái 100 ADA này của em, nhưng mà anh Jimmy không có cái signing key của em, và anh Jimmy chỉ có cái signing key của anh ấy thôi. Thì vì nếu mà anh ấy lấy cái cái signing key của anh ấy ký vào cái giao dịch này thì cái chữ ký nó sẽ không khớp với cả cái địa chỉ ví của em. Cho nên khi mà nếu mà anh ấy gửi cái giao dịch này lên blockchain thì nó sẽ biết là cái signing key này không phải là của người sở hữu cái 100 ADA này, và nó sẽ từ chối cái giao dịch đấy. Đấy là cái cách vận hành của cái mô hình UTO. Thì anh chị có thể ờ, ờ, so sánh nó với cái cách mà chúng ta sử dụng ví ờ, ví ở ngoài đời đấy. Ví dụ trong trong ví của anh chị có nhiều tờ tiền đúng không ạ, thì mỗi tờ tiền này nó sẽ tương ứng với một cái UTO. Thì ví dụ ở đây là em có một tờ tiền 100.000 này, thì sau khi mà em thực hiện giao dịch xong thì nó sẽ trong ví của em sẽ mất cái tờ tiền 100.000 này, và trong ví của em sẽ có thêm một cái tờ tờ mới là tờ 90.000. Và trong ví của anh Jimmy thì sẽ có một tờ 50.000 và một tờ 10.000. Thì cái mô hình này nó khác cái mô hình accounting của Ethereum. Ở chỗ là accounting của Ethereum thì nó giống như cái mô hình tài khoản trong ngân hàng ấy. Thì trong ngân hàng anh chị có số dư của từng cái tài khoản đúng không, thì ví dụ 100.000 thì anh chị có thể ờ, tạo một cái giao dịch để mất một số tiền trong cái số dư đấy và tăng thêm một cái số tiền ở trong cái số dư của tài khoản khác. Thì đấy là cái mô hình của accounting của Ethereum. Còn cái mô hình UTXO này thì chúng ta là chi tiêu theo từng cái tờ tiền một, hay nói cách khác là từng cái UTXO một. Ờ, Ngoài ra cái giao dịch số 2 thì ví dụ bây giờ ờ, cả em và cả anh Jimmy đều muốn chuyển cho chị Ly mỗi người 55 ADA chẳng hạn. Thì bây giờ ví dụ em muốn tạo một cái giao dịch như thế thì sẽ làm như nào? Thì ở đây em sẽ cái giao dịch thứ hai nhé, sẽ sử dụng ba cái tờ tiền, ba cái UTXO. Đầu tiên là cái tờ tiền 90 ADA của em, thứ hai là hai cái tờ tiền 50 ADA và 10 ADA của anh Jimmy. Thì đầu vào của cái doanh nghiệp này sẽ là gồm ba cái tờ tiền này. Đương nhiên là em và anh Jimmy đều phải dùng cái signing key của mình để ký vào cái giao dịch này. Thì cái nốt của Cardano nó mới biết là cái giao dịch này đã được xác thực bởi chủ sở hữu của những cái UTO đấy. Thì đầu ra của giao dịch này sẽ là 35 ADA tiền thừa trả về cho em, và 5 ADA tiền thừa trả về cho anh Jimmy. Ngoài ra thì nó sẽ tạo thêm một cái UTO mới có 110 ADA gửi vào cái địa chỉ ví của chị Ly dạng thế. Thì ở đây là tại sao cái giao dịch này phải sử dụng hai cái UTO của anh Jimmy, tại vì nếu mà chỉ sử dụng một cái UTO ấy thì nó sẽ không đủ với số tiền 55 ADA để chuyển cho chị Ly đúng không ạ. Thì nó phải bắt buộc nó phải sử dụng cả hai cái UTO này, cả hai cái tờ tiền này, một tờ 50.000 một tờ 10.000, để chuyển để đưa vào giao dịch thì nó mới đủ 55 ADA để chuyển cho chị Ly, và tiền thừa là 5 ADA trả lại cho anh Jimmy. Thì đây là cái mô hình UTO cơ bản của Cardano. Tiếp theo là khi mà uh, săn
bắt đầu từ năm 2021 thì Cardano đã ờ, cập nhật cái blockchain của mình để có thể giúp triển khai những cái smart contract trên blockchain Cardano, đúng không ạ? Thì cái mô hình UTO nó được nâng cấp thành cái mô hình EUTO, tức là cái UTO cũ nhưng mà mở rộng. Ờ, Tức là trước đây là một cái UTO thì nó chỉ có chứa ADA hoặc là chứa native token thôi. Thì bây giờ cái UTO mở rộng ấy, ngoài ngoài cái ADA ra thì nó sẽ có cái smart contract ờ, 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 liên liên quan đến cái UTO đấy. Ngoài ra thì nó có thêm cái datum và cái redeemer này. Đây là hai cái dữ liệu mà người người dùng tạo ra để tùy thuộc để phục vụ cho cái smart contract này. Thì ví dụ như khi mà em ờ, tạo một cái smart contract và đẩy lên blockchain Cardano chẳng hạn, và em gửi cái số tiền 50 ADA vào cái smart contract đấy, thì nó sẽ tạo ra một cái UTO này 50, có 50 ADA, và địa chỉ của nó chính là cái địa chỉ của cái smart contract đấy. Khi mà em gửi 50 ADA vào smart contract ấy, thì em sẽ có thể đính kèm thêm một số cái dữ liệu tùy ý của em vào trong cái OTO này, nó chính là cái datum ấy. Thì cái dữ liệu này nó sẽ tùy thuộc vào từng cái smart contract, từng từng cái ứng dụng cụ thể mà người ta sẽ ờ, lưu trữ những cái thông tin liên quan đến cái ứng dụng liên quan đến cái smart contract đấy vào trong cái datum này. Thì khi mà ví dụ một anh Jimmy anh ấy muốn rút cái 50 ADA từ cái smart contract đấy ra chẳng hạn, thì anh ấy sẽ tạo ra một cái giao dịch, và thay vì anh ấy cung cấp cái chữ ký của mình vào cái giao dịch ấy, thì anh sẽ cung cấp cái redeemer. Đấy cũng là một cái dữ liệu tùy ý thôi. Mà anh ấy có thể ờ, đính kèm vào các giao dịch và gửi lên một blockchain. Thì khi mà cái giao dịch này được gửi lên blockchain để chi tiêu để rút cái 50 ADA ra khỏi cái smart contract ấy, thì cái Cardano node nó sẽ chạy những cái câu lệnh ở trong cái smart contract đấy, và nó sẽ đọc được cái thông tin của datum và redeemer, và nó sẽ kiểm tra xem là ờ, cái smart contract đấy nó có cho phép cái giao dịch của anh Jimmy được chi tiêu cái số 50 ADA ở trong cái smart contract hay không. Thì đấy là cái cách mà cái mô hình EOTO của Cardano nó vận hành. Thì ở đây em lấy ví dụ em với anh Jimmy đi. Em là A, còn anh Jimmy là B. Em với anh Jimmy chơi một cái trò chơi đoán số ngẫu nhiên chẳng hạn. Thì em là người đưa ra cái số ngẫu nhiên đấy và anh Jimmy sẽ là người đoán. Thì em sẽ tạo ra một cái smart contract trên blockchain để triển khai cái trò chơi đấy. Thì đầu tiên là em sẽ dùng một cái OTO của mình để trả phí giao dịch, và cũng như là chuyển cái số tiền thưởng vào trong cái smart contract đấy. Thì khi mà, cái smart contract đấy nó sẽ ờ, có những cái câu lệnh để kiểm tra xem là cái con số bí mật mà em đã ờ, chọn từ trước, và cái con số mà anh GB đoán có khớp nhau hay không. Nếu mà cái số bí mật và cái số đáp án mà anh Jimmy đoán nó giống nhau, thì anh Jimmy sẽ được nhận được cái phần thưởng có trong cái smart contract này. Còn nếu mà cái số mà anh Jimmy đoán ấy nó khác với cái số bí mật mà em đã chọn từ trước, thì cái giao dịch rút tiền của anh Jimmy sẽ không thực hiện được. Thì ờ, đầu tiên là em sẽ phải viết ra một cái smart contract, đúng không ạ? Và sau khi em viết xong cái smart contract đấy thì em sẽ ờ, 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 tạo ra một cái hash của cái smart contract đấy, và nó chính là cái địa chỉ của cái smart contract đấy. Và em sẽ tạo ra một cái giao dịch là giao dịch số 1 này, gửi 50 ADA vào cái địa chỉ đấy. Và lúc này cái datum mà em dùng mà nó đi kèm với cái OTO đấy, em sẽ lưu cái con số bí mật ờ, của em vào đây. Ví dụ em chọn cái con số bí mật là 50 chẳng hạn. Thì khi mà ờ, anh Jimmy anh ấy ờ, đoán cái con số bí mật ấy, ví dụ anh Jimmy muốn
ờ, ờ, muốn chơi cái trò chơi này và muốn lấy cái số tiền 50 ADA được có trong được quản lý được giữ 7 cái smart contract này, thì anh sẽ tạo một cái giao dịch thứ hai. Đây, cái giao dịch thứ hai này, và anh ấy sẽ có một cái UTO để trả phí cho giao dịch đấy, và đồng thời anh ấy sẽ ờ, điền cái đáp án của anh ấy, cái con số mà anh ấy ờ, dự đoán vào cái phần redeemer của cái giao dịch này. Thì ví dụ anh ấy đoán là con số là 40 chẳng hạn, thì lúc này khi mà cái giao dịch này được gửi lên blockchain, thì Cardano nó sẽ chạy những cái câu lệnh có trong script này, và khi mà em viết cái smart contract này, ờ, cái điều kiện mà em viết trong cái smart contract đấy là nó sẽ kiểm tra xem cái đây từ một cái redeemer nó có giống nhau hay không. Thì nếu mà nó giống nhau thì cái số tiền này mới được chi tiêu, còn nếu mà nó khác nhau thì giao dịch không hợp lệ. Thì khi mà Cardano nốt ấy, nó chạy những cái câu lệnh đấy, nó kiểm tra là nó thấy là cái con số 40 ADA mà anh Jimmy đoán này, và con số bí mật 50 ADA, con số 40 mà anh Jimmy đoán và con số bí mật 50 mà em đã lưu từ trước này, nó khác nhau, thì cái giao dịch này sẽ bị hủy bỏ. Còn ờ, trong trường hợp mà nếu mà anh Jimmy đoán ở chỗ này cũng là 50 chẳng hạn, và cái con số bí mật mà em lưu trong cái datum này cũng là 50 chẳng hạn, thì cái Cardano node nó chạy những cái câu lệnh có trong cái smart contract và nó thấy là redeemer và datum nó giống nhau, thì cái doanh này sẽ hợp lệ, và cái số số tiền có trong cái smart contract này sẽ được trả về cái địa chỉ ví của anh Jimmy. Thì lúc này sau khi mà thực hiện xong cái giao dịch số 2 ấy, anh Jimmy sẽ có 60 ADA, bao gồm 50 ADA có trong cái smart contract và 10 ADA mà anh ấy đã dùng để trả phí giao dịch. Chỗ này nó sẽ không không đủ 60 ADA đâu, tại vì nó phải trả một ít phí giao dịch, thì nó có phải 59 phẩy mấy ADA ấy, thì em ghi 60 ADA để cho tròn. Ờ, cái mô hình UTO và EUTO này anh chị có câu hỏi gì không ạ? Ờ, ok, nếu em sẽ sáng tiếp cái cách mà Canada họ triển khai cái hợp đồng Malo trên cái mô hình số cái EUTO của họ. Thì khi mà Malo được phát triển và được tích hợp vào cái mô hình EUTO ấy, thì cái UTO ban đầu, cái EUTO của Protus ấy, thì chúng ta nhớ là nó có phần datum đúng không ạ, là lưu những cái thông tin liên quan đến cái smart contract đấy. Thì cái hợp đồng Malo của chúng ta tạo ra trên Malo Playground nó sẽ được lưu trong cái datum của cái UTO đấy ạ. Và ngoài ra thì cái datum này nó sẽ lưu thêm những cái thông tin về cái số dư tài khoản nội bộ của từng bên tham gia hợp đồng. Ngoài ra thì nó sẽ lưu thêm những cái lựa chọn mà các bên tham gia đã thực hiện. Thì em lấy ví dụ đây là em ví dụ đây là cái những cái ờ, em lấy ví dụ hợp đồng hoán đổi token đi, giữa em và anh Jimmy đi. Em vẫn là bạn A này, và anh Jimmy thì là bạn B. Thì sẽ thực hiện giao dịch, bắt đầu từ giao dịch số 1 rồi đến giao dịch số 2 và cuối cùng là đến giao dịch số 3. Đấy. Thì ban đầu khi mà em ờ, tạo xong cái hợp đồng Malo trên Malo Playground ấy, thì em phải triển khai cái hợp đồng đấy lên lên blockchain đúng không ạ? Thì em sẽ dùng một cái UTO chứa 100 ADA của em để em trả phí giao dịch để có thể đẩy đẩy cái hợp đồng Malo này lên blockchain. Thì sau khi mà đẩy cái giao dịch này được thực hiện, thì nó sẽ tạo ra một cái UTO có 2 ADA. Và nó sẽ có cái đây từng là cái Malo contract mà em đã viết trong cái Malo Playground. Còn cái script này, có cái smart contract này là cái smart contract mà bên IOC họ tạo ra. Nó là
viết bằng Bluetooth để nó sẽ kiểm tra xem những cái hành động mà các bên tham gia thực hiện nó có nó có hợp lệ hay không, và nó sẽ cập nhật những cái thông tin tình trạng thái hay là gọi là những cái trạng thái hiện tại của cái hợp đồng. Thì anh chị ở đây anh chị lưu ý là cái hợp đồng Malo mà mình viết ấy, nó sẽ được lưu ở trong datum chứ nó không phải là cái smart contract để quản lý cái số tiền có trong hợp đồng Malo đâu. Thì sau khi mà em đã đẩy cái hợp đồng này lên blockchain thì lúc này là em và anh Jimmy phải hoán đổi token với nhau đúng không ạ? Thì em sẽ là người chuyển cái ADA của mình vào trước. Sau khi mà em đã chuyển ADA xong thì anh Jimmy sẽ chuyển cái token của anh ấy vào. Và sau khi mà anh Jimmy thực hiện xong cái lệnh chuyển token vào trong cái ờ, hợp đồng Malo thì hợp đồng nó sẽ thực hiện sẽ thực hiện giao dịch hoán đổi hai cái tài sản với nhau. Em sẽ nhận được token và anh Jimmy sẽ nhận được ADA. Thì ở cái giao dịch số 2 này là em chuyển cái số tiền ADA của em vào hợp đồng. Ví dụ ở đây là em đang chuyển 50 ADA vào hợp đồng để đổi lấy 10 cái token của anh Jimmy chẳng hạn. Thì em dùng lại cái UTO được tạo ra bởi giao dịch một có 98 ADA của em làm đầu vào cho cái giao dịch số 2. Và ngoài ra em cần để cung cấp thêm cái Redeemer để có thể ờ, chi tiêu hoặc là sử dụng cái UTO này. Thì khi mà chúng ta tạo ra các giao dịch để tương tác với hợp đồng Malo ấy, thì cái Redeemer nó sẽ là những cái hành động mà chúng ta muốn thực hiện, ví dụ như là deposit hay là choice, đưa ra một cái lựa chọn gì đó hoặc là gửi tiền ấy. Thì Redeemer nó sẽ lưu cái hành động mà chúng ta muốn thực hiện. Ờ, sau khi mà thực hiện xong cái giao dịch số 2 thì nó sẽ ừm, tạo ra hai cái UTO mới. Một cái là nó trả lại số tiền dư 48 ADA về cho địa chỉ ví của em. Ngoài ra thì nó sẽ tạo ra một cái UTO mới chứa chứa nội nội dung của cái hợp đồng Milo của mình. Nhưng mà lúc này là bây giờ cái UTO đấy nó có 52 ADA rồi. Và trong cái đây từ một nói, ngoài cái thông tin về cái nội dung hợp đồng Milo ra thì nó cập nhật thêm những cái số dư của tài khoản ở bộ ấy. Lúc này thì em có 50 ADA. Đấy. Thì đây chính là cách mà bên Cardano họ họ xây dựng cái hợp đồng Malo trên UTO, và đây cũng là cách mà họ quản lý cái số dư của từng cái tài khoản ở bộ ở trong một cái hợp đồng Malo. Khi mà cái UTO này, khi mà em đã chuyển tiền vào trong hợp đồng Malo và nó tạo ra một cái UTO mới chứa cái số tiền mà em đã chuyển vào, thì lúc này anh Jimmy sẽ chuyển cái ờ, token của anh ấy vào trong hợp đồng. Thế thì anh Jimmy anh Jimmy cũng có một cái OTO chứa 10 cái token của anh đấy. Và lúc này anh ấy tạo một cái giao dịch số 3 này. Đầu vào của giao dịch này là một cái OTO chứa cái token của anh Jimmy và cái OTO chứa cái số tiền ờ, và cái hợp đồng của Malo. Thì vì anh Jimmy anh ấy ờ, thực hiện cái hành động chuyển tiền vào đúng không ạ, thì cái Redeemer lúc này anh ấy cần phải cung cấp cái Redeemer có cái nội dung là deposit. Và sau khi mà anh ấy tạo ra xong ra cái giao dịch số 3 và gửi đến blockchain Cardano ấy, thì lúc này blockchain Cardano nó sẽ thực hiện những cái ờ, câu những cái bước ở những cái bước mà chúng ta đã thiết kế ở trong hợp đồng hoán đổi token. Thì sau khi mà đã nhận được hai cái tài sản là ADA của em và token của anh Jimmy thì cái ờ, hợp đồng này nó sẽ hoán đổi tài sản của hai bên cho nhau đúng không ạ, và nó sẽ trả ra hai cái UTO mới là 10, là một cái UTO có số 7 này và UTO số 8 này. Thì UTO số 7 nó sẽ có 10 token được chuyển về cái địa chỉ ví của em. Ngoài ra nó sẽ trả lại hai cái hai ADA mà em đã gửi vào hợp đồng từ trước.
để ở cái bước mà đẩy cái hợp đồng lên blockchain ấy, hai cái ADA này. Còn anh GB thì sẽ nhận được một cái UTXO chứa 50 ADA, là số tiền mà em dùng để mua 10 cái token của anh ấy. Thì đây là cái mô hình, đấy là cách cách mà bên Cardano họ họ thiết kế để có thể ờ, triển, triển khai được cái hợp đồng Malo này lên cái mô hình số cái EOTO của họ. Ờ, ở đây anh chị có câu hỏi gì không ạ? Ờ, nếu mà có câu hỏi gì anh chị thì cứ chat hoặc là bật mic để nói. B chuyển token vào thì có cần cọc hai ADA không nhỉ? Nó không cần cọc đâu anh ạ. Tại vì em ở cái bước giao dịch số một này nhá, em cần cọc hai ADA vào, tại vì đấy là số ADA tối thiểu để một UTO có thể tồn tại, đúng không ạ? Nếu mà cái UTO này nó không có chứa ADA nào thì nó sẽ không thể ờ, tồn tại được. Kiểu ví dụ như cho đơn giản, giống như mỗi tờ tiền thì đều phải có cái giá trị của nó, đúng không ạ? Ví dụ anh có tờ tiền 5.000, có tờ tiền 10.000, chứ không có tờ tiền nào là tờ tiền 0.000 cả, đúng không ạ? Thì tại vì em chuyển khai ADA vào này là để cho cái UTO này được lưu trên blockchain. Thì nếu mà có cái UTO này được lưu trên blockchain thì nó mới có lưu được những cái thông tin về cái hợp đồng này, như ví dụ là datum hoặc là Malo contract vân vân. Đấy. Ừm, anh đang đã ok chưa? Ok em nha. Vâng. Ok, thế thì bước tiếp theo là em sẽ chữa cái hợp đồng, chữa cái bài tập của buổi trước. Thì buổi trước là chúng ta có một cái bài tập là tạo cái hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ, đúng không? Để em vào Malo Playground và bật cái Blockly. Thì cái hợp đồng giao dịch tài sản đấy thì ban đầu là, ví dụ em là người mua đi, và anh Jimmy là người bán cái tài sản đấy đi, thì ban đầu là em sẽ cần phải chuyển số tiền ADA của mình vào hợp đồng, thì sẽ là cái lệnh grant này và deposit này. Ai sẽ là người chuyển tiền vào hợp đồng thì ở đây sử dụng cái ờ, địa chỉ ví của Mạnh. Ừm, số ADA cần chuyển vào thì em ở đây chuyển 100 ADA, tương ứng với 100 triệu Love Place, vào tài khoản nội bộ của ai thì em sẽ chuyển luôn vào tài khoản nội bộ của anh Jim. Sau khi mà chuyển ờ, tiền vào tài khoản nội bộ của anh Jimmy xong thì hợp đồng sẽ đưa ra một cái câu hỏi để em trả lời là em đã nhận được cái sản phẩm, cái ví dụ như cái điện thoại hay chưa chẳng hạn. Thì ở đây để hợp đồng có thể đưa ra câu hỏi được thì nó sẽ dùng cái câu lệnh của em để chờ đợi em đưa ra em đưa ra câu trả lời, đúng không ạ? Thì câu hỏi nó sẽ dùng cái câu lệnh cho cái tên của cái câu hỏi là ờ, Mạnh đã nhận được điện thoại chưa, và em sẽ là người trả lời câu hỏi đấy. Thì ở buổi trước thì em đã hướng dẫn anh chị cách sử dụng cái cố lệnh if observation này để kiểm tra cái câu trả lời, và từ cái câu trả lời của bên tham gia hợp đồng ấy thì mình sẽ rẽ nhánh hợp đồng thành hai cái trường hợp, đúng hoặc là sai, đúng không ạ? Thì ví dụ người ta ví dụ người ta chọn là chưa nhận được điện thoại thì nó sẽ đi vào cái nhánh tem này, còn ví dụ người ta chọn là đã nhận được điện thoại rồi
thì hợp đồng nó sẽ đi vào cái nhánh else này chẳng hạn. Thì ở đây em sẽ hướng dẫn anh chị một cách khác để vẽ nhánh hợp đồng của mình. Đây em sẽ dùng hai cái cố định choice. Mục đích của em là em sẽ mục đích là cái hợp đồng này nó sẽ đưa ra hai câu hỏi để cho em có thể trả lời, và nó chỉ quan tâm là em trả lời câu hỏi nào thôi, chứ nó không quan tâm là em trả lời đáp án là gì. Tại vì trong trong một thời điểm thì em chỉ có thể trả lời được một trong hai câu hỏi này. Sau khi đã trả lời trong một câu hỏi thì hợp đồng sẽ thực hiện những cái bước tiếp theo được ghép ở trong cái chỗ continue ask của cái câu hỏi đấy, và nó sẽ bỏ qua câu hỏi còn lại. Thì đây là em sẽ cái cố định choice ngang ngang nhau ở trong cùng một cái cố định where. Thì cái câu hỏi thứ hai mà em sẽ hỏi là uh, ví dụ đây nhé, ví dụ câu hỏi đầu tiên thì em sẽ hỏi là Mạnh đã nhận được điện thoại chẳng hạn. Còn cái câu hỏi thứ hai là Mạnh chưa nhận được điện thoại. Thì cái người trả lời câu hỏi này cũng là em. Thì còn những cái đáp án, những cái giá trị mà em có thể chọn thì không quan trọng, tại vì chúng ta chỉ cần quan tâm là em đã trả lời câu hỏi nào thôi, chứ không không cần quan tâm là đáp án mà em chọn cho câu hỏi đấy là gì. Thì em thu gọn cái này lại. Thì trong trường hợp mà em không trả lời cái câu hỏi này thì hợp đồng nó sẽ mặc định là em đã nhận được điện thoại rồi, và hợp đồng sẽ ở cái bước này hợp đồng sẽ close để chuyển tiền cho anh Jimmy, tức là cho người bán, đúng không? Ờ, tiếp tục nếu mà em đã nhận được điện thoại rồi thì ở đây hợp đồng nó cũng sẽ close, và nó trả lại tiền từ cái tài khoản nội bộ của anh Jimmy về cái địa chỉ ví bên ngoài của anh Jimmy. Ờ, ngược lại nếu mà em chọn cái trả lời câu hỏi là Mạnh chưa nhận được điện thoại chẳng hạn, ví dụ em xác nhận là em chưa nhận được điện thoại, thì ở đây hợp đồng sẽ ờ, hỏi anh Jimmy xem là anh Jimmy đã ra điện thoại cho em chưa, đúng không ạ? Thì trước khi mà hợp đồng hỏi cái câu hỏi đấy thì em ở đây em thiết kế một cái lệnh pay để chuyển lại cái số tiền từ cái tài khoản nội bộ của anh Jimmy về cái tài khoản nội bộ của em. Thì cái người nhận của em ở đây ở đây em sẽ chọn tài khoản nội bộ này, và cái địa chỉ ví của em này. Số tiền thì vẫn bằng bên trên thôi. từ từ cái tài khoản nội bộ của anh Jimmy, đúng không? Thì sau khi mà đã chuyển xong số tiền, sau khi đã trả lại cái số tiền 100 ADA từ tài khoản nội bộ của anh Jimmy về tài khoản nội bộ của em, thì lúc này hợp đồng sẽ ờ, đặt ra câu hỏi cho anh Jimmy là anh ấy đã giao điện thoại cho em hay chưa. Để đặt cái câu hỏi thì chúng ta vẫn sử dụng cái cố định cho cái tên của câu hỏi là ờ, Jimmy đã giao điện thoại, ví dụ thế. Thì người trả lời cái câu hỏi này sẽ là anh Jimmy. Ờ, cái những cái giá trị mà anh Jimmy có thể chọn thì chúng ta điền cái gì cũng được, một đến hai hoặc là một đến 1.000 được, không quan tâm, không quan trọng lắm. Ngoài ra thì hợp đồng sẽ đưa ra thêm một cái câu hỏi khác để anh Jimmy xác nhận. Ở câu hỏi này thì nội dung là ờ, anh Jimmy chưa ra điện thoại chẳng hạn. Thì khi mà Jimmy sẽ chọn một trong hai cái câu hỏi này để xác nhận, thì hợp đồng nó sẽ biết là anh Jimmy đã ra điện thoại rồi hay là chưa ra điện thoại, và nó sẽ thực hiện những cái công việc tiếp theo trong cái phần continue ask của cái câu hỏi mà anh Jimmy đã chọn. Thì ví dụ như là anh Jimmy trả lời xác nhận là anh ấy chưa ra điện thoại cho em chẳng hạn, thì lúc này hợp đồng cũng sẽ close để nó trả lại, hợp đồng trả lại cái số tiền từ cái tài khoản nội bộ của em về cái địa chỉ ví bên ngoài của em. Ờ, ngoài ra nếu mà anh Jimmy không trả lời bất kỳ câu hỏi nào thì đến cái thời hạn nhất định thì hợp đồng nó cũng sẽ
ờ, close để nó trả lại tiền cho em. Thế thì nếu mà anh GB đã giao điện thoại rồi thì anh ấy sẽ phải có trách nhiệm là ờ, trả lời câu hỏi này trong cái thời hạn cho phép của hợp đồng, để hợp đồng có thể tiến hành những cái bước tiếp theo. Còn nếu mà anh GB không trả lời câu hỏi đấy, không đưa ra bất kỳ một cái xác nhận nào, thì hợp đồng nó mặc định là điện thoại chưa được giao, và nó sẽ trả lại tiền về cái địa chỉ ví bên ngoài cho em. Ừm, Trong trường hợp mà anh Jimmy anh xác nhận là đã giao điện thoại cho em rồi, thì lúc này thì em thì bảo là chưa giao điện thoại, còn anh Jimmy thì bảo là đã giao điện thoại rồi, thì lúc này đang có sự mâu thuẫn giữa hai bên, đúng không ạ? Thì chúng ta cần một bên trung gian. Ờ, Ví dụ như là chị Ly sẽ tham gia vào hợp đồng này với vai trò là một bên trung gian, và chị Ly sẽ đưa ra cái quyết định là ai mới là người đúng. Ờ, thì ở đây hợp đồng sẽ đợi chị Ly đưa ra cái xác nhận của mình, và tương tự thế cũng sẽ có hai cái câu hỏi cho chị Ly xác nhận. Không phải deposit choice. Câu hỏi đầu tiên là Mạnh, cái xác nhận đầu tiên là Mạnh đã nhận được điện thoại. Cái xác nhận thứ hai là Mạnh chưa nhận được điện thoại. Thế thì nếu mà chị Ly chị xác nhận là em đã nhận được điện thoại rồi, thì đây là địa chỉ ví của chị Ly này. Continue as, ở đây là nếu mà em đã nhận được điện thoại rồi thì lúc này hợp đồng sẽ trả lại cái số tiền 130 đa đang có trong cái tài khoản nội bộ của em về lại cho anh GB, đúng không ạ? Thì chỗ này người nhận là sẽ là anh GB. Em sẽ chuyển thẳng về cái địa chỉ ví bên ngoài của anh GB luôn, chứ không chuyển chuyển lại vào cái tài khoản nội bộ của anh GB nữa. Số tiền thì vẫn là 100 ADA, từ cái địa chỉ ví của em, đúng không ạ? Và sau khi chị đã chuyển xong thì hợp đồng sẽ kết thúc. Ờ, Ngược lại, nếu mà chị Ly xác nhận là em chưa nhận được điện thoại, thì đây là chị Ly này, địa chỉ ví của chị Ly này, thì chị Ly sẽ xác nhận câu hỏi này chẳng hạn. Thì lúc này hợp đồng nó sẽ close để trả tiền, trả ADA từ cái tài khoản nội bộ của em về cái địa chỉ ví bên ngoài của em. Còn trong trường hợp mà chị Ly không đưa ra bất kỳ cái lựa chọn nào, thì sau khi đến một cái thời hạn nhất định, thì hợp đồng nó sẽ close để nó tự động trả lại tiền về cái địa chỉ ví của em. Tại vì lúc này như hợp đồng em thiết kế là sẽ ưu tiên cho khách hàng là thượng đế, đúng không ạ? Thì nếu mà không có xác nhận gì thì hợp đồng sẽ ưu tiên trả lại tiền cho người mua. Thì đây là cái hợp đồng uh, giao dịch tài sản có ký quỹ. Thì ở đây em sẽ chọn những cái mốc thời hạn cho từng cái hành động nhé. Ví dụ hành động của em chuyển tiền vào hợp đồng này là ngày 20 này, sau đó em đưa ra cái xác nhận của mình là ngày 21 này, sau đó anh GB đưa ra cái phản biện của anh ấy là ngày 22 này, và cuối cùng là chị Ly đưa ra cái quyết định của mình là ngày 23 này. Thì chúng ta có thể test cái hợp đồng này bằng cách ấn vào Sensitive Simulator này. Ờ, Đầu tiên là em sẽ chuyển 100 ADA vào ờ, cái tài khoản nội bộ của anh Jimmy này. Tiếp theo ví dụ là có hai câu hỏi để em chọn. Nếu mà em chọn là đã nhận điện thoại rồi, thì hợp đồng sẽ kết thúc và 100 ADA sẽ được chuyển từ tài khoản nội bộ của anh Jimmy về cái địa chỉ ví bên ngoài của anh Jimmy. Ngược lại, nếu mà em chọn là chưa nhận điện thoại và anh Jimmy anh ấy chọn là
đã ra điện thoại rồi thì phải hợp đồng sẽ chờ chị Ly đưa ra cái quyết định của mình, đúng không ạ? Trong trường hợp mà chị Ly đưa ra cái quyết định là Mạnh chưa nhận được điện thoại chẳng hạn, thì ví dụ chị Ly trả lời cho cái câu hỏi này, thì hợp đồng sẽ trả 100 ADA về cho cái địa chỉ ví bên ngoài của em. Còn trong trường hợp mà chị Ly xác nhận đưa ra xác nhận là Mạnh đã ra điện thoại rồi và Mạnh đã nhận được điện thoại rồi, thì vậy hợp đồng sẽ trả 100 ADA cho cái địa chỉ ví bên ngoài của anh Jimmy. Ok, thì đây là cái hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ. Thì trong cái bài tập của ngày hôm trước của em thì em đã đưa thêm một cái yêu cầu nâng cao là cả người mua và cả người bán, tức là cả cả Mạnh và cả anh Jimmy đều phải đặt cọc một cái số tiền nhất định vào hợp đồng. Trong trường hợp mà Mạnh và anh Jimmy có xảy ra mâu thuẫn và chị Ly, hợp đồng sẽ chờ chị Ly đưa ra quyết định, đúng không ạ? Thì nếu mà chị Ly có đưa ra cái quyết định của mình thì hợp đồng sẽ lấy cái số tiền đặt cọc của Mạnh hoặc là của anh Jimmy để trả trả cho chị Ly coi như cái tiền phí mà chị Ly tham gia vào cái việc cung cấp cái quyết định của mình cho hợp đồng. Thì ở đây là trước khi mà em chuyển 100 ADA của mình vào hợp đồng nhé, thì ở đây em sẽ thiết kế cái hợp đồng này là yêu cầu em và anh Jimmy đều phải chuyển cái số tiền đặt cọc trước vào hợp đồng. Thì ở đây em sẽ có một cái lệnh deposit chuyển từ địa chỉ ví của em vào tài khoản nội bộ của em này. Số tiền là ví dụ em đặt cọc là 10 ADA đi. Nếu mà không chuyển thì đến cái thời hạn nhất định hợp đồng sẽ kết thúc. Còn trong trường mà em đã chuyển xong cái số tiền đặt cọc của mình thì với hợp đồng sẽ đợi anh Jimmy anh ấy chuyển cái số tiền đặt cọc của anh ấy vào hợp đồng. Lúc này là cái cái lệnh chuyển này sẽ chuyển bởi cái anh Jimmy và chuyển vào tài khoản nội bộ của anh Jimmy. Số tiền đặt cọc thì cũng là 10 và cái currency thì là đất place. Nếu mà anh Jimmy không chuyển thì hợp đồng nó cũng sẽ close và lúc này nó sẽ trả lại số tiền mượn đặt cọc 10 ADA cho em. Và nếu mà anh Jimmy đã chuyển 10 ADA vào trong cái hạn cho phép thì lúc này hợp đồng sẽ tiếp tục thực hiện những ờ, cái công việc, những cái bước tiếp theo mà chúng đã ờ, xây dựng ở bước trước ở lúc nãy. Thì ở đây có một cái lưu ý ở chỗ này, khi mà ờ, em và anh Jimmy có mâu thuẫn đúng không ạ, thì lúc này hợp đồng sẽ cần chị Ly đưa ra cái xác nhận của mình. Và trong trường hợp chị Ly xác nhận là Mạnh đã nhận được điện thoại rồi thì tức là ờ, anh Jimmy mới là người đúng, còn Mạnh là người sai, đúng không ạ? Thì Mạnh sẽ phải mất cái số tiền đặt cọc đấy và để trả phí cho chị Ly. Thì phải trước khi mà kết thúc cái, cái lệnh pay này thì sẽ cần thêm một cái lệnh pay nữa để trả cái số tiền cọc từ cái tài khoản nội bộ của Mạnh sang cái địa chỉ ví của chị Ly. Thì người nhận sẽ là cái địa chỉ ví bên ngoài của chị Ly này. Ờ, số tiền thì bằng số tiền 10 ADA đặt cọc này. Và cái currency thì vẫn là đất lấy từ cái tài khoản nội bộ của Mạnh, đúng không? Thì đây em sẽ copy cái này cho đây. Và sau khi mà đã trả cái số tiền phí cho chị Ly xong thì hợp đồng mới kết thúc. Còn ngược lại nếu mà chị Ly xác nhận là Mạnh chưa nhận được điện thoại thì lúc này anh GB là người đã cung cấp sai những cái thông tin, đúng không? Thì trước khi mà hợp đồng close ở chỗ này thì hợp đồng cũng phải lấy cái số tiền đặt cọc của anh Jimmy để trả phí cho chị đi. Thì ở đây em copy cái lệnh pay lúc trước ở bên trên và em xóa cái close, ghép cái pay này vào cái close này. Thì cái số tiền đặt cọc vẫn là 10 ADA và trả cho địa chỉ ví của chị Ly, nhưng mà lúc này tài khoản thì sẽ là lấy từ cái tài khoản nội bộ của anh Jimmy. Thì thì này là em đã thiết kế xong cái hợp đồng mà giao dịch tài sản có ký quỹ và có đặt cọc.
Ờ, ví dụ khi mà em chạy ở đây, từ từ để em chọn lại những cái mốc thời gian nữa. Đầu tiên là em mốc thời hạn để em chuyển để đặt cọc vào, thì em sẽ chọn ngày 20. Sau đó là anh GB chuyển để đặt cọc vào thì hạn sẽ là ngày 21. Sau đó em sẽ chuyển cái số tiền thanh toán cho cái điện thoại thì sẽ vào ngày 22. Sau đó là em sẽ thời hạn để em đưa ra cái xác nhận là ngày 23. Thời hạn để anh Jimmy đưa ra cái xác định của anh ấy là ngày 24. Và cuối cùng là thời hạn để chị đi đưa ra cái xác nhận cuối cùng của mình là vào ngày 25. Khi mà em chạy chạy cặp bằng đấy trong ừm, cái môi trường giả lập thì ví dụ bắt đầu là em sẽ phải chuyển 10 ADA tiền cọc vào vào cái tài khoản nội bộ của em này. Xong rồi anh Jimmy sẽ chuyển 10 ADA vào trong cái tài khoản nội bộ của anh đấy này. Sau đó là em sẽ ờ, chuyển 100 ADA tiền thanh toán điện thoại vào cái tài khoản nội bộ của anh Jimmy. Sau đó em đưa ra một cái xác nhận là em chưa nhận được điện thoại, và anh Jimmy đưa ra một cái xác nhận là anh ấy đã nhận được điện thoại rồi, anh ấy đã giao điện thoại rồi. Thì phải bắt đầu chị Ly sẽ cần đưa ra cái xác nhận của mình. Ví dụ chị Ly xác nhận là em chưa nhận được điện thoại, thì đây hợp đồng sẽ trả 100 ADA tiền mua điện thoại cho em, cộng thêm với 10 ADA tiền cọc cho em. Và hợp đồng sẽ trả 10 ADA tiền cọc của anh Jimmy về cho địa chỉ ví của chị Ly. Ngược lại, nếu mà chị Ly xác nhận là Mạnh đã nhận được điện thoại rồi thì cái hợp đồng sẽ trả 100 ADA cho anh Jimmy này, trả 10 ADA từ cái tài khoản của em cho cái địa chỉ ví của chị Ly, và trả lại số tiền cọc của anh Jimmy về cái địa chỉ ví của anh ấy. Thì đây là cái bài tập buổi trước mà ờ, em đã giao. Thì ở đây em sẽ hướng dẫn thêm mọi người một ờ, cái khối lệnh mới, tức là khối lệnh ờ, nó tên là row token. Thì thay vì chúng ta sử dụng cái địa chỉ cố định, ờ, địa chỉ ví cố định trong cái hợp đồng của mình, thì thay vì đấy thì chúng ta sẽ sử dụng những cái tên vai trò mà sẽ có trong cái hợp đồng này. Ví dụ như vai trò là vai trò người mua, vai trò người bán và vai trò người trung gian chẳng hạn. Thì ở đây em không dùng được cái address nữa, mà ở chỗ này em sử dụng cái row này. Và trong cái row này thì chúng ta sẽ viết cái tên của cái vai trò mà có trong cái hợp đồng đấy. Ví dụ đây là đầu tiên là có vai trò của người mua này. Thì cứ cái chỗ nào mà có cái address của em thì em sẽ thay bằng cái row mua. Ok. Và cái vai trò thứ hai trong cái hợp đồng này sẽ là vai trò của người bán, đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ tạo thêm một cái role nữa, đặt tên cái vai trò này là người bán. Thì tí em sẽ giải thích về cái tác dụng của cái vai trò này nhé, của cái khối lệnh role token này. Ờ, ở đây thì em đã cứ tiếp tục xây dựng trước cái hợp đồng này đã. Thì cái chỗ nào mà có cái address địa chỉ ví của anh GB này thì em sẽ thay bằng cái role của người bán ở đây.
Ok, và cái vai trò cuối cùng của hợp đồng này là cái vai trò người trung gian đúng không? Thì những cái chỗ nào mà có cái address địa chỉ ví của chị Ly ấy, thì em sẽ thay bằng cái role là người trung gian. Ờ, đang có cái vấn đề đó mà chỗ này chúng ta chưa ấn vào cái send to simulator được. Để em kiểm tra xem vấn đề ở đâu. À đây, chỗ này thiếu cái form account ở này. Ừ, ok, thì ở cái bước này là form account up của người bán đúng không? Ok. Ờ, em sẽ chạy lại nhé. Bắt đầu người mua chuyển tiền cọc của mình vào hợp đồng này. Sau đó là người bán chuyển tiền cọc của mình vào hợp đồng này. Sau đó là người mua chuyển cái số tiền ADA 100 ADA vào tài khoản nội bộ của người bán này. Sau đó người mua xác nhận là ừ, chưa nhận điện thoại này. Sau đó người bán xác nhận là đã nhận điện thoại rồi này. Thì lúc này người trung gian sẽ đưa ra cái quyết định cuối cùng của mình. À, người mua đã nhận điện thoại hay chưa? Thì ví dụ xác nhận là ví dụ người trung gian xác nhận là đã nhận được điện thoại rồi thì ở đây hợp đồng sẽ trả 100 ADA cho người bán này, và trả 10 ADA tiền cọc của người mua cho người trung gian này, và trả lại tiền cọc của người bán cho người bán. Thế thì cái role này nó có tác dụng gì? Thì ở đây cái role token ấy, nó là một cái NFT trên blockchain Cardano, và nó được min ra, nó được tạo ra trước khi chúng ta triển khai hợp đồng của mình lên blockchain. Và cái role token này nó sẽ được gửi đến cái địa chỉ ví của các bên tương ứng. Ví dụ như là khi mà em triển khai cái hợp đồng này lên blockchain thì em sẽ tạo ra ba cái NFT có tên là người mua, người bán và người trung gian chẳng hạn. Sau đó em sẽ gửi những cái NFT này đến địa chỉ ví của em, của anh Jimmy và của chị Ly. Ờ, thì mỗi cái token đấy nó sẽ đại diện cho một cái vai trò trong hợp đồng. Thì khi mà các bên thực hiện những cái thao tác, ví dụ như là gửi tiền, hoặc là đưa ra một cái lựa chọn cho một cái câu hỏi, hoặc là rút tiền từ hợp đồng, thì sẽ cần phải sử dụng cái raw token này để xác thực cái danh tính của mình. Ví dụ ở trong cái trường hợp trong cái mô hình ờ, hoán đổi token ở số cái LTO mà em giải thích trước ấy, thì ở đây là chúng ta sử dụng cái địa chỉ ví cố định. Ờ, đúng không ạ? Thì khi mà chúng ta ờ, tạo ra những cái giao dịch để tương tác với hợp đồng, thì chúng ta chỉ cần dùng cái signing key của mình ký vào cái giao dịch đấy, là hợp đồng nó đã biết là đây cái giao dịch này được được xác nhận bởi cái địa chỉ ví tương ứng với cái địa chỉ ví có trong hợp đồng. Tuy nhiên nếu mà chúng ta thay thế cái chỗ address này bằng cái row token, thì lúc này chúng ta cần phải ờ, cung cấp thêm một cái UTXO chứa cái row token vào trong cái giao dịch này. Ví dụ ở đây có một cái UTXO của em này. Cái UTXO này nó có cái token tên là người mua này.
Đấy. Ờ, thì ngoài hai cái UTO đầu vào là UTO số 3 và UTO số 4 ra thì em cần phải cung cấp thêm một cái UTO nữa để cái giao dịch này nó biết được là em là người đóng vai trò người mua trong cái hợp đồng đấy. Còn nếu mà em không cung cấp cái OTO này thì hợp đồng nó sẽ không biết là em là ai trong cái hợp đồng này, em có vai trò gì trong cái hợp đồng này. Ờ, thì nó sẽ không xác thực được cái giao dịch đấy và cái giao dịch đấy sẽ bị loại bỏ. Thì ngược lại khi mà anh Jimmy anh ấy chuyển 10 cái token này vào giao dịch số 3 thì anh ấy cũng cần phải ờ, dùng thêm một cái OTO của anh ấy. Đó, OTO có tên là người bán chẳng hạn. Thì hai cái UTO này là em đã tạo và đã gửi vào địa chỉ ví của em và địa chỉ ví của anh Jimmy ở trước khi mà chúng ta triển khai hợp đồng này lên blockchain rồi. Thì lúc này anh Jimmy anh đã có cái raw token, có cái NFT là tên là người bán, và anh sẽ sử dụng cái UTO đấy làm một cái đầu vào cho cái giao dịch này. Thì khi mà anh ấy sử dụng cái NFT này thì hợp đồng ấy biết là anh GB là người đóng vai trò là người bán trong cái giao dịch hoán đổi token này. Thì nó sẽ biết là đây là một cái giao dịch hợp lệ. Tại vì nếu mà anh GB không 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 cái cung không cung cấp cái NFT này nhé, hoặc là anh GB cung cấp một cái NFT tên là người mua chẳng hạn, thì cái này hợp đồng này cái hợp đồng hoán đổi token đấy nó ở bước này nó đang chờ đợi người bán chuyển token vào hợp đồng, đúng không ạ? Mà anh Jimmy anh ấy sử dụng một cái token tên là người mua, một cái NFT tên là người mua để xác thực cái vai trò của anh ấy, thì hợp đồng sẽ check là hai cái tên tên của hai cái vai trò ấy đang khác nhau thì hợp đồng này cũng sẽ bị loại bỏ. Thì các bên tham gia vào hợp đồng cần phải sử dụng cái NFT tương ứng với cái vai trò của mình khi mà tạo ra những cái giao dịch để tương tác với hợp đồng Malo trên blockchain Cardano. Ở chỗ này anh chị có câu hỏi gì không? Chị không có câu hỏi gì trong cái này đâu, nhưng mà chị thì đang nghĩ cái hợp đồng thông minh nó xuất hiện để giảm thiểu vai trò của người trung gian. Vâng, Mà vâng. bây giờ cần người trung gian làm gì? Chính nghĩ là bất kể trong một trường hợp nào thì cái người trung gian cũng, tức là thì cũng sẽ tìm ra được một cái biến để ghi vào trong cái smart contract ấy, để nó không cần đến một cái người trung gian. Thì Chị nó nghĩ là là như vậy. cái Thì chị Oracle. cũng chưa hiểu là cái trường hợp để mà phải sử dụng, tại vì có phải là mình đang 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 cái blockchain nó có một cái mà chị rất nhớ, đó là không cần đến trung gian. Sàn của mình cũng là sàn không phi tập trung và cũng không có cái thằng nào đứng ở giữa cả để Vâng, mà phân định như thế ấy. Nên là chị hôm trước chị giảng thì chị cũng đã nghĩ rồi, nhưng mà chị vâng, cũng chưa tưởng tượng ra cái trường hợp. Còn chẳng hạn như cái giày này chẳng hạn, một cái người đi giao giày, người ta gửi lại một cái thông tin về hình ảnh người nhận và đăng ký là xong thôi, đâu cần vâng, vâng, đâu. vâng. Đó. Tại Nên vì chị chưa chưa nghĩ ra được cái trường hợp như kiểu giao dịch ký quỹ này thì là những cái trường hợp như thế nào. Tại vì chị vẫn cho rằng là trong bất cứ một tình huống nào vẫn tìm ra được những cái câu lệnh hoặc là những cái điều kiện để ghi vào hợp đồng thông minh, vâng. chỉ hai người giao dịch với nhau. Thì cái hợp đồng này hai người giao dịch với nhau và giao dịch cái tài sản vật lý, đúng không ạ? Tức là cái điện thoại ấy. Thì Ừ. hợp đồng nó sẽ không, tại vì đây là tài sản vật lý cho nên cái hợp đồng của mình ở trên blockchain nó sẽ không biết là cái Nổ cái nổ chị chỉ nghĩ như này nhá, vật lý ok, nếu như anh tin tôi thì anh mình mua đúng không? Cả hai đều không tin nhau, một trong hai người không khớp lệnh, lập tức cái giao dịch này bị hủy bỏ luôn. Vậy thì cả hai bên phải có trách nhiệm với nhau để mà cái giao dịch này nó được hoàn thành. Chẳng hạn như là tôi giao rồi mà ông nói không không giao hay là như nào đấy, thì có nghĩa là tất cả nó sẽ trả về bình thường vì nó đã không khớp lệnh. Chị nghĩ là kiểu gì cũng phải nghĩ ra được một cái trò như thế, chứ còn
lại cần đến một cái hệ thống trung gian nữa thì chị thấy là không đúng lắm. Vâng, em hiểu ý chị. Để mà đưa cái ví dụ như chị nói nhé, là hai người tin nhau đúng không ạ? Thì nếu mà hai người tin nhau thì đã không cần dùng cái smart contract, mà khi mà nhận Không, được không cái phải là hai người tin nhau, tức là khi mà mình làm việc với nhau ấy là mình đã phải tìm hiểu và phải phải biết. Tức là mua, chị cũng phải tìm hiểu, mình mua giống như kiểu nháo nhào một tí, nhưng ok cứ cho là như thế đi. Nhưng mà tất nhiên là nó sẽ phải có một cái để mà nếu như mà một trong hai cái không tốt thì mọi thứ nó trở lại vào cái ban đầu ấy. Đôi khi chẳng hạn như nhá, em mà ra một cái điện thoại rõ ràng là phải có một đơn vị để đi nhận hàng của em, vâng, phải đi giao và phải vâng, báo lại cho em. Cho nên là thực ra thì chị cũng không biết một cái ví dụ nào nó sẽ sắc, nó sẽ nó sẽ vâng, hay hơn như ví dụ vâng, này, nhưng mà ví dụ này chị thấy là nó không có hợp lý. vâng. Em biết tại tại giới thiệu đấy. Nó không có xảy ra được trong thực tế với hợp đồng mấy con doanh nghiệp. Vâng, em xin phép giải thích chút ở chỗ này nhé. Ờ, Khi mà anh Jimmy đã ra điện thoại cho em rồi đúng không ạ, thì đúng là chúng ta có thể dựa vào cái bên Bắt vận. buộc chứ, buộc cái bên giao ấy, người ta phải báo về với em và người Ờ, ta phải có chụp hình vâng, ảnh vâng. xác nhận là người mua đã nhận Nhưng mà được cái đấy. vấn đề ở đây là cái hợp đồng của chúng ta không đọc được cái thông tin đấy. Thì để mà hợp đồng chúng ta đọc được cái thông tin đấy một cách tự động, thì sau này nó sẽ có một cái tính năng gọi là Oracle, tức là nó sẽ lấy được thông tin tự động từ cái thế giới thực Đó, đó. và Chị đẩy vào nói cái hợp rằng đồng. là ừ, Và chị nhưng mà đang nghĩ rằng là cái giải thích của cái hợp đồng này nó không được hay ho lắm. dạ vâng, Thì nhưng mà cái mình có thể đấy là chúng ta sẽ học cái buổi chiều sau, nên là em chưa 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 đưa ngay. tại vì cái đầu của chị là cứ mất ra cái không hiểu lắm gì về chuyên môn đâu, nhưng mà nó cứ phải logic một chút. Tại vì thực Vâng, ra là chị rất hào hứng với cái này vì là chị không cần phải làm việc với một đơn vị thứ ba. đúng, đúng rồi, Đúng vâng. rồi, đó. Thì sau này Thì em cũng phải chiến đấu với nhau, mà chiến đấu không được là thằng nào mình là thằng đấy, không sức mẻ gì cả. Đó là mục vâng, tiêu đúng không? thì sau này khi mà chúng ta có thể sử dụng Oracle vào trong cái hợp đồng thông minh này, thì cái Ừ, Oracle đấy nó đó. sẽ lấy được cái thông tin từ thế giới thực, đưa vào trong hợp đồng, và hợp đồng sẽ dựa vào cái thông tin đấy là nó sẽ biết là đã giao được hàng hay chưa, và nó sẽ tự động giải quyết chuyển tiền, hoàn tiền lại cho người mua, hoặc là thanh toán tiền cho người bán luôn mà không. Đúng rồi, thì chính nghĩ là sẽ không có giải thích của người thứ ba. Vâng, vâng, Có giả thiết là cũng có thể là nó phải lấy kho dữ liệu từ Oracle. vâng, vâng. Ừ. Ờ, ok, thế em tiếp tục thêm tức nốt về cái role token này. Thì cái ưu điểm của cái role token này là nó sẽ có thể chuyển giao quyền và nghĩa vụ từ người này sang người khác. Ví dụ như là nghĩa vụ, ví dụ như là chị Ly chị có cái token người trung gian đúng không ạ, thì bây giờ chị Ly chị không muốn tham gia vào cái hợp đồng này nữa, thì chị có thể gửi cái token này sang ví của một người khác, một người thứ tư thì chẳng hạn. Thì người thứ tư lúc này sẽ đóng vai trò là người trung gian trong các hợp đồng đấy. Thì lúc này người thứ tư sẽ có nghĩa vụ là cung cấp cái thông tin từ cái thế giới thực vào trong hợp đồng. Còn quyền lợi tức là bởi vì người trung gian ở đây sẽ nhận được cái số tiền cọc ấy, thì đấy cũng là sẽ là cái quyền lợi của người trung gian, của người thứ tư khi mà anh ấy nhận được cái vai trò là người trung gian trong hợp đồng này. Hoặc là em lấy ví dụ khác, ví dụ như là ừm, quyền thừa kế tài sản đi. Ví dụ người ông tạo ra một cái smart contract Malo để cho người bố 10.000 ADA chẳng hạn, nhưng mà với cái điều kiện là phải 10 năm sau mới được rút ADA ra khỏi cái hợp đồng, cái smart contract đấy. Thì ví dụ sau này người bố mà không muốn lấy cái số tiền ADA nữa mà muốn chuyển lại cho người con chẳng hạn, thì người bố chỉ việc gửi cái NFT token ấy sang cái địa chỉ ví của người con, thì sau này 10 năm sau người con có thể sử dụng cái token đấy để rút cái số tiền 10.000 ADA mà người ông đã để lại cho người bố. Thì đấy là cái tác dụng của cái token. Chúng ta không cần phải sử dụng cái địa chỉ ví của mình để xác thực cái vai trò trong hợp đồng nữa, mà chúng ta chỉ cần sử dụng một cái NFT thôi, một cái token thôi. Và các token này có thể chuyển đổi qua lại giữa giữa các bên với nhau. Hoặc là ở trong cái khóa của thầy thầy Hùng có đưa ra một cái ví dụ về đồng lãi đúng không? Thì ví dụ
mình mình muốn gồng lãi 10.000 ADA chẳng hạn, thì sẽ cho 10.000 ADA đấy vào hợp đồng, thì và đặt điều kiện là đến năm 2035 thì mới được rút số tiền ADA đấy ra khỏi hợp đồng. Nhưng mà đến năm 2024 thì thấy ADA tăng, là muốn muốn bán cái số tiền mình đã có trong hợp đồng, nhưng mà lúc này là hợp đồng đã nó đã khóa rồi, nó đến năm 2035 nó mới cho mình mở khóa ra cơ, thì lúc này không thể rút tiền ngay lập tức ra khỏi hợp đồng để bán đi được. Thế vậy em có thể bán lại cái raw token đấy cho một người khác với giá 8.000 ADA thôi chẳng hạn, thì bất cứ người nào mà trả em 8.000 ADA để em bán cái raw token đấy, thì đến năm 2035 họ có thể dùng cái raw token đấy để họ rút ra được 10.000 ADA, thì họ sẽ lãi lãi được 2.000 ADA trong cái hợp đồng đấy. Còn em thì em sẽ rút được sớm cái số tiền trong hợp đồng, nhưng mà bị mất 20%, chỉ lúc này em chỉ lấy được 8.000 ADA từ cái người mua cái raw token đấy thôi. Thì nó sẽ có nhiều cái trường hợp để chúng ta có thể sử dụng cái raw token này, thì cái raw token này sẽ cung cấp chúng ta cái sự linh hoạt hơn khi mà chúng ta làm việc với những cái hợp đồng ma lâu. Hiện tại thì đã có trường hợp nào áp dụng Oracle vào ma lâu chưa em? Ờ, chưa anh ạ, tại vì Oracle này hiện tại thì họ Malo bên Malo họ chưa chưa triển khai xong. Ở trong cái phần 13 này họ được cấp vốn để làm cái dự án liên quan đến Oracle này, thì em nghĩ là sau khi mà họ làm xong cái dự án đấy thì chúng ta mới có thể sử dụng Oracle để tích hợp vào cái hợp đồng Malo của chúng ta. Tuy nhiên là cái Oracle họ thì nó vẫn chưa có thể cover hết tất cả những cái dữ liệu ngoài đời, ngoài thế giới thực đâu, mà em nghĩ là họ sẽ bắt đầu làm những cái Oracle để lấy dữ liệu nó liên quan đến những cái tỷ giá ADA so với USD, hoặc là ờ, tỷ số của một cái trận đấu, của một cái trận ờ, bóng đá chẳng hạn. Thế thì nó sẽ ờ, dần dần nó sẽ phổ biến và nó sẽ mở rộng thêm những cái trường hợp mà những cái dữ liệu mà Oracle có thể đưa vào cái model này. Tuy nhiên là chúng ta vẫn phải đợi bên Malo họ làm xong cái dự án được cấp vốn ở trong cái phần 13 này đã, thì chúng ta mới có Oracle để sử dụng trong Malo được. Ờ, ok, thế, em sẽ ờ, hướng dẫn anh chị là làm cái hợp đồng khác. Hợp đồng này sẽ là vay vay tiền và trả lãi. Thế em mở một cái uh, copy mới, hợp đồng vay vay ADA và trả lãi. Thì nội dung của nó là sẽ là ví dụ như em vay của anh GB 1.000 ADA đi, và sau một tháng thì em phải trả lại số tiền gốc là 1.000 ADA, cộng thêm với cái số tiền lãi là 10% chẳng hạn thế. Thì ở đây em sẽ làm cái tương tự như thế. Đầu tiên là hợp đồng sẽ đợi anh GB chuyển tiền vào hợp đồng để cho em vay. Thứ này là em role cần là em để tên vai trò là người cho vay nhé. Số lượng ở đây thì em sẽ để là 1.000 ADA đi. 2, 3, 4, 5, 6. vào vào cái ờ, vào cái tài khoản nội bộ của anh Jimmy, của người cho vay đi. Sau khi mà người cho vay đã chuyển xong số tiền cho vay vào hợp đồng, như vậy hợp đồng sẽ kèm một cái lệnh pay để ờ, chuyển cái số tiền trong hợp đồng ra cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay, tức là ra cái địa chỉ ví bên ngoài của em ấy. Thì cho này người nhận em sẽ chọn là phát rồi, rồi vay tiền này. Từ cái tài khoản nội bộ của người cho vay
Thế thì cái khối lệnh P này là hợp đồng sẽ lấy cái 1.000 ADA từ tài khoản nội bộ của người cho vay để chuyển ra địa chỉ phí bên ngoài của người vay tiền. Thì sau khi thực hiện xong cái lệnh Pay này thì người vay tiền đã có 1.000 ADA trong cái ví của họ và họ có thể dùng cho bất kỳ mục đích gì mà họ muốn. Thì tiếp theo là hợp đồng sẽ đợi ờ, tiếp theo hợp đồng sẽ đợi người vay tiền họ trả lại cái số tiền mà họ đã vay kèm thêm cái khoản tiền lãi. Thì đây để trả lại tiền vào hợp đồng thì hợp đồng sẽ có cái lệnh deposit này. Người trả tiền sẽ là người vay. Số tiền sẽ là bằng số tiền số tiền gốc cộng với 10% đúng không ạ? Thì em sẽ dùng cái công thức là số tiền gốc này ngoài nhân với cả 110 này, và chia cho 100. Thế thì chúng ta sẽ có được 110% của cái số tiền gốc. Into account người trả vào cái tài khoản nội bộ của người cho vay. Và sau khi xong thì hợp đồng sẽ kết thúc. Thì khi hợp đồng kết thúc thì hợp đồng sẽ lấy những cái số tiền còn lại ở trong tài khoản nội bộ của từng người và trả về địa chỉ ví của từng người. Thì nó cũng tương ứng với cả nó sẽ lấy cái số tiền một ờ, 1.100 ADA này chuyển từ cái tài khoản nội bộ của người cho vay chuyển về cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Và trong trường hợp mà người vay tiền đến cái thời hạn nào đó mà anh ấy không không trả tiền thì hợp đồng cũng kết thúc và coi như là người người cho vay bị mất cái số tiền đấy. Thì đây là cái hợp đồng mẫu thôi chứ nó không có tác dụng gì cả. Ở trong ngoài này tí nữa chúng ta sẽ học cách để nâng cấp cái hợp đồng này để cho nó thực tế hơn. Thế đây em muốn giới thiệu với anh chị một cái tính năng khác trong cái hợp đồng Malo, nó gọi là cái tham số hóa hợp đồng. Trước trước đây chúng ta khi thiết kế hợp đồng Malo ấy thì chúng ta toàn sử dụng những cái dữ liệu được cố định, ví dụ như là số tiền cố định là 1.000 ANA này, hay là cái thời hạn cố định là ngày ngày này này. Thì bây giờ chúng ta có thể sử dụng một cái cách khác để ờ, thiết lập những cái giá trị này bằng cách là chúng ta sẽ tham số hóa những cái giá trị đấy. Và sau này khi mà chúng ta triển khai hợp đồng này lên blockchain thì chúng ta mới cần điền giá trị cho những cái tham số này. Thì em không dùng cái constant 1.000 ADA nữa và em dùng cái constant parallel này. Và em đặt tên cho cái tham số này là số tiền gốc này. Ở đây em cũng bỏ cái constant 1.000 ADA đi, em copy cái này em ghép vào chỗ này. Và bên bên dưới là chỗ thời hạn chuyển tiền vào hợp đồng và thời hạn trả lãi này, trả trả tiền này. Thì chúng ta sử dụng cái parameterize này. Thì ở đây chúng ta sẽ có thể điền được cái tên tham số cho những cái thời hạn này. Ví dụ em điền là thời hạn cho vay này, và thời hạn trả tiền. Em điền 1 với 2 đây để nó sắp xếp, sau này ở trong phần simulator nó sẽ sắp xếp tăng dần thì nó sẽ nhìn nhìn nó sẽ dễ nhìn hơn. Ok. Ừm, em thử chạy thử hợp đồng mình nhé. Đây, bắt đầu chỗ này chúng ta sẽ có cái chỗ để chúng ta nhập giá trị cho từng cái tham số mà chúng ta đã thiết kế trong cái hợp đồng của mình. Thì ở đây cái thời hạn cho vay thì em sẽ chọn là ngày 20 này. Thời hạn trả tiền là ngày ngày 20 của tháng sau. Và số tiền cho vay là 100 ADA đi. Bắt đầu hợp đồng này, bắt đầu người cho vay chuyển 100 ADA của mình vào vào tài khoản nội bộ của người cho vay. Sau đó là
hợp đồng sẽ chuyển cái số tiền 100 ADA đấy từ cái tài khoản nội bộ của người cho vay với ra cái địa chỉ phí bên ngoài của người vay tiền. Và lúc này hợp đồng sẽ đợi trong vòng 1 tháng để người vay tiền trả lại cái số tiền họ đã vay cộng thêm cái số tiền lãi 10%. Thì trong trường hợp mà người người vay tiền có trả lại số tiền anh ấy đã vay ấy, thì lúc này hợp đồng sẽ trả lại cái số tiền 100 ADA gốc cộng với 10 ADA tiền lãi về cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Thì ở đây cái tham số hợp đồng thì nó có nghĩa là những cái thông tin có thể thay đổi trong cái hợp đồng đấy. Ví dụ như là anh chị có thể nhìn thấy ở ở bên tay phải này, để một cái ví dụ hợp đồng truyền thống. Thì ở đây những cái chỗ chấm này là những cái thông tin mà chúng ta có thể thay đổi khi mà chúng ta sử dụng cái hợp đồng này, đúng không ạ? Còn những cái điều khoản bên dưới này là những cái cố định, hay là những cái bước cố định trong hợp đồng của chúng ta mà không thể thay đổi được. Thế thì trong một hợp đồng nó sẽ có những cái phần cố định và có những cái phần thay đổi. Thì những cái phần thay đổi ví dụ như là cái số tiền mà chúng ta cần chuyển vào hợp đồng, hay là thời hạn để thực hiện một cái hành động nào đó. Ví dụ thế. Thì cái tham số hóa hợp đồng này sẽ giúp cho chúng ta sử dụng lại hợp đồng, giúp cho việc sử dụng lại các hợp đồng trở nên dễ dàng hơn, và người dùng có thể thay đổi các thông tin đã được tham số hóa mà không cần phải sửa lại hợp đồng. Thì có nghĩa là nếu mà chúng ta không sử dụng tham số hợp đồng ấy, mà sau này nếu mà em muốn sử dụng cái hợp đồng cho vay này để cho người khác vay với cái số tiền là 200 ADA chẳng hạn, thì em lại phải vào cái hợp đồng đấy em sửa lại cái số tiền cho vay từ 100 ADA sang 200 ADA. Nhưng mà nếu mà chúng ta sử dụng cái tham số hóa hợp đồng thì cái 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 nội dung của hợp đồng thì chúng ta vẫn giữ nguyên. Còn khi mà chúng ta triển khai hợp đồng này lên blockchain thì chúng ta chỉ cần thay đổi những cái chỗ đã được tham số hóa thôi. Thì nó sẽ tự động thay thế, ờ, thì nó sẽ tự động thay thế vào những cái chỗ đã được sử dụng cái tham số hóa đấy. Ví dụ em chỉ cần điền 100 ADA, 200 ADA vào cái số tiền gốc này, thì nó sẽ tự động thay thế vào cái chỗ này là một này, nó sẽ thay thế vào cái chỗ này là hai này. Thì nó sẽ tiện lợi hơn cho chúng ta trong việc sử dụng lại hợp đồng. Thì ở đây anh chị có cái ừm, ý tưởng gì liên quan đến cái việc tham số hợp đồng đó? Có nghĩ ra cái ừm, cái cái nguồn thu nhập nào có thể tạo ra từ cái việc than số hai hợp đồng này không ạ? Hoặc là có thể nghĩ ra một cái nghề nghiệp nào đó chúng ta có thể tạo ra từ cái việc than số hai hợp đồng này không? Mình có thể viết hợp đồng mẫu đưa lên, xong đó là mọi người sẽ dùng cái đấy để sử dụng. Đúng rồi, đúng rồi. Càng nhiều người dùng thì là cái hợp đồng này càng càng được tin tưởng, và có thể là mình thể thu phí trên cái mỗi lần sử dụng này chẳng hạn. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Vâng, anh đang nói đúng ấy. Có thể là sau này chúng ta sẽ có một cái website gọi là một cái marketplace, một cái chợ đi, chúng ta bán những cái mẫu hợp đồng này. Và mỗi người thì sẽ có thể thiết kế ra những cái hợp đồng khác nhau để giải quyết một cái vấn đề nào đó trong cuộc sống chẳng hạn. Thì khi mà chúng ta tải cái mẫu hợp đồng này lên cái chợ giao dịch, thì khi mà người dùng người ta muốn sử dụng cái hợp đồng này của chúng ta thì họ sẽ trả một cái khoản phí nhỏ nhỏ, ví dụ như 5 hoặc là 10 ADA nào đó chẳng hạn. Thì sau khi mà họ trả xong thì họ có thể sử dụng hợp đồng của chúng ta ngay lập tức mà họ không cần phải ờ, học lại cái cái manual để tự thiết kế hợp đồng cho họ nữa. Thì họ sẽ bớt được cái thời gian họ dành ra để học cái hợp đồng, học cái ngôn ngữ manual này. Thì khi mà họ mua cái mẫu hợp đồng của chúng ta thì họ chỉ cần điền những cái thông tin cho những cái tham số thôi là họ có thể chạy được cái hợp đồng đấy trên blockchain để phục vụ cho cái nhu cầu của họ, đúng không ạ? Thì đấy là một trong, có thể là một cái nguồn thu nhập thụ động mà chúng ta có thể tạo ra nếu mà sau này cái Malo này đi vào cuộc sống và có nhiều người sử dụng hơn. Tiếp theo là ờ, em sẽ sửa lại cái hợp đồng này cho nó thực tế hơn một chút nhé.
Thì tại vì nếu mà như thiết kế như bây giờ, nếu mà người vay tiền người ta không trả lại tiền vào hợp đồng thì người cho vay sẽ bị mất cái số tiền anh ấy đã cho vay đúng không ạ? Thì để cho cái hợp đồng này ít rủi ro hơn thì chúng ta sẽ có thêm một cái vai trò là người bảo lãnh cho hợp đồng này. Thì ở đây em có một cái mục đích là người bảo lãnh anh ấy sẽ thế thế chấp một cái số tiền, một cái tài sản nào đó vào hợp đồng này để bảo lãnh cho cái khoản vay của người vay tiền. Thì trong trường hợp mà người vay tiền người ta không trả nợ đúng hạn chẳng hạn thì cái tài sản của cái tài sản thế chấp ấy sẽ được dùng để trả cho người cho vay. Thì trước khi trước khi người cho vay chuyển tiền vào hợp đồng nhé thì ở đây hợp đồng sẽ đợi người bảo lãnh chuyển cái tài sản thế chấp vào. Thì cái tài sản thế chấp này nó có thể là ờ, một cái token khác chẳng hạn, hoặc là một cái NFT đại diện cho một cái tài sản ở ngoài thế giới thực. Thì thuật ngữ của nó là real world token ấy. Tức là em lấy ví dụ như là sau này chẳng hạn như là chính phủ của chúng ta chẳng hạn, ừm, thực hiện việc cung cấp sổ đỏ trên blockchain thì mỗi cái NFT nó sẽ đại diện cho một cái sổ đỏ hay là đại diện cho một cái quyền sở hữu, quyền sử dụng đất chẳng hạn. Thế thì ví dụ chúng ta khi mà chúng ta mua bán đất thì sẽ có thể ờ, thực hiện việc đấy ngay trực tiếp trên blockchain bằng cách mua bán những cái NFT đại diện cho cái mảnh đất ở ngoài đời. Thì trong cái trường hợp bảo lãnh này thì cái người người bảo lãnh cũng có thể sử dụng một cái NFT được được đại diện bởi một cái tài sản gì đó ở ngoài đời thực để đưa vào làm cái tài sản thế chấp. Thì trong trường hợp mà người vay tiền người ta không trả nợ đúng hạn thì người cho vay sẽ nhận được cái NFT đấy và anh ấy sẽ có thể đổi cái NFT đấy ra một cái tài sản ở ngoài đời thực, chẳng hạn thế. Thì, ví dụ như là ở đây em sẽ chọn cái lệnh deposit đi để người bảo lãnh anh ấy chuyển cái tài sản của mình vào hợp đồng, để tài sản thế chấp vào hợp đồng trước. Amount ở đây là em ví dụ ở đây là chúng ta sử dụng một cái đi. Currency thì ở đây chúng ta sẽ dùng là token này. Policy của token em lấy ví dụ nhé, đây là policy của token này. Còn cái token name ví dụ như là ừm, ngôi nhà chẳng thế, vào cái tài khoản nội bộ của người bảo lãnh. Và sau khi trong trường hợp mà người bảo lãnh không chuyển cái tài khoản, không chuyển cái tài sản thế chấp vào thì hợp đồng sẽ kết thúc. Trong trường hợp mà người bảo lãnh đã chuyển cái tài sản thế chấp của mình vào hợp đồng thì lúc này người cho vay sẽ ờ, chuyển cái số tiền cho vay vào hợp đồng và cho người vay tiền. Thế. Đấy. Thì lúc này sau khi hợp đồng đã chuyển cái số tiền gốc về, số tiền gốc này đây đúng không? Về cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay, về địa chỉ ví bên ngoài của người vay tiền thì lúc này người hợp đồng sẽ đợi người vay tiền trả lại số tiền gốc cộng thêm một cái lãi suất 10%. Thì trong trường hợp mà người vay tiền người ta không trả trả lãi trả nợ đúng hạn thì ở đây trước khi mà hợp đồng kết thúc này thì ở đây sẽ có một cái lệnh pay để chuyển cái tài sản thế chấp từ cái tài khoản nội bộ của người bảo lãnh sang cái tài khoản nội bộ của người cho vay. Người nhận cái này sẽ là người cho vay này. Amount ở thì sẽ là bằng một này. Cái currency đây sẽ là cái NFT đại diện cho cái ngôi nhà.
Rồi cái account từ cái tài khoản nào thì sẽ là tài khoản nội bộ của người bảo lãnh. Và sau khi đã chuyển xong thì sẽ kết thúc hợp đồng này. Thì ở đây chúng ta có thêm một cái thời hạn nữa là cái thời hạn người bảo lãnh cần phải chuyển tài sản thế chấp vào. Thì đây cũng sử dụng cái tham số hợp đồng cho cái thời hạn này. Thời hạn ờ, chuyển tài sản thế chấp vào hợp đồng. Đấy. Thì khi mà chúng ta ờ, triển khai cái hợp đồng này thì chúng ta sẽ tạo ra ba cái role token đại diện cho ba cái vai trò là người bảo lãnh, người cho vay và người vay tiền, đúng không ạ? Thì ví dụ như là hợp đồng này, ví dụ như là ờ, người bảo lãnh là người người bố đi, còn người vay tiền là người con đi, thì người bố có thể dùng cái ngôi nhà của mình để bảo lãnh cho cái khoản vay tiền của người con chẳng hạn thế. Hoặc là người bảo lãnh và người vay tiền là một người, thì người vay tiền sử dụng chính cái ngôi nhà của anh ấy để làm tài sản thế chấp cho cái khoản vay của anh ấy. Thế vậy trong cái địa chỉ ví của người vay tiền sẽ có hai cái row token, một cái row token là người bảo lãnh và một cái row token là người vay tiền. Em chạy thử cái hợp đồng này. Đầu tiên là thời hạn chuyển tiền, chuyển tài sản thế chấp vào này, thì em chọn là ngày 20. Mà thời hạn cho vay thì có thể là ngày ngày 22 đi. Và thời hạn trả tiền là ngày 22 của tháng sau, ví dụ thế. Số tiền cần vay là 100 ADA này. Đây, ban đầu là người bảo lãnh cần chuyển cái NFT đại diện cho ngôi nhà vào trong cái hợp đồng để làm tài sản thế chấp. Theo đó là người cho vay sẽ chuyển 100 ADA của mình vào trong hợp đồng. Và tiếp theo là người vay tiền sẽ ờ, hợp đồng sẽ đợi người vay tiền trả lại cả tiền gốc và tiền lãi. Thì ví dụ trong trường hợp mà người vay tiền trả trả nợ đúng hạn nhé, thì hợp đồng sẽ trả 110 ADA cho người cho vay này, và trả lại cái NFT tài sản thế chấp cho người bảo lãnh. Tuy nhiên ngược lại, nếu mà người vay tiền không trả nợ đúng hạn thì hợp đồng sẽ time out chỗ này, đúng không? Thì ở đây hợp đồng sẽ lấy cái tài sản thế chấp của người bảo lãnh để ừm, trả cho cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay và kết thúc hợp đồng. Thì cái tài sản thế chấp này có thể chúng ta có thể sử dụng một cái tài sản ở ngoài đời thực chẳng hạn, hoặc là chúng ta có thể sử dụng USDT chẳng hạn thế, hoặc là bất kỳ một cái token nào khác có giá trị tương ứng với với số tiền cho vay mà người cho vay người ta có thể chấp nhận được. Thì đấy là cái hợp đồng vay tiền trả lãi. Anh chị có câu hỏi gì cho cái hợp đồng này không ạ? Ừm, Nếu mà không có câu hỏi gì thì em sẽ hướng dẫn nốt những cái ờ, tính năng cuối cùng của cái broccoli này. Thì ở đây anh chị để ý ở bên dưới này nó có ba cái tính năng này. Ví dụ như là cái warning này nó sẽ ờ, cảnh báo cho chúng ta nếu mà chúng ta viết hợp đồng sai. Ví dụ như là ở chỗ cái policy ID này là đáng nhẽ là em phải điền một cái policy ID đúng vào ấy. Thì ở đây em điền tạm là cái chữ là policy ID vào đây, thì nó ở đây nó báo là cái policy ID mà chúng ta điền vào là sai này. Ừm, ví dụ thế. Còn cái phần metadata này là những cái mô tả
cho hợp đồng của chúng ta. Ví dụ như là sau này chúng ta mà bán cái hợp đồng này trên một cái marketplace đúng không ạ, thì chúng ta có thể viết những cái mô tả của hợp đồng của chúng ta vào cái phần metadata này. Ví dụ hợp đồng là hợp đồng cho vay có lãi chẳng hạn, phải có thế chấp, mô tả ngắn là cái gì đó và mô tả dài là cái gì đó chẳng hạn. Thì ở bên dưới là chúng ta có thể viết một cái số cái mô tả cho từng cái vai trò trong các hợp đồng này. Ví dụ là người bảo lãnh sẽ, đây là vai trò của người bảo lãnh này. Người cho vay, người vay tiền. Tương tự như thế ở đây họ cũng cho chúng ta viết mô tả cho từng cái tham số mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng đấy. Cái tham số về thời gian, ví dụ như là cái thời hạn, cái tham số này thì cái mô tả của nó là gì thì chúng ta có thể viết vào đây. Ngoài ra thì có một cái phần quan trọng khác là cái mô tả về những cái số tiền mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng này. Thì ở đây chúng ta sử dụng một cái tham số là cái số tiền gốc đúng không ạ, để viết mô tả là số tiền gốc mà người cho vay cần chuyển vào hợp đồng. Em ví dụ thế. Và cái ở chỗ cái default format này thì anh chị ở dưới là anh chị có thể chọn cái fixed point amount và anh chị điền ờ, số lượng số không cho cái tham số này. Ví dụ như ADA bằng bằng 1 triệu Lovelace đúng không ạ, thì sẽ có 6 cái số không ở đằng sau ờ, cái số ADA đấy. Thì em chọn số 6 này, xong rồi cái tên của cái currency đấy thì em có thể viết là ADA chẳng hạn thế, hoặc là viết A cũng được, viết bất kỳ cái gì mà anh chị muốn. Ở đây em viết ADA cho người sử dụng hợp đồng mình dễ hiểu. Thì khi mà em ừm, ờ, chạy cái hợp đồng này trong cái môi trường giả lập ấy, thì đây anh chị thấy là nó sẽ hiển thị cái tên của cái token mà em vừa điền lúc trước. Và lúc này nó sẽ hiển thị 6 cái số không đằng sau cái số phẩy này. Đấy. Thì nếu mà em muốn điền 100 ADA vào đây thì em chỉ cần điền 100 thôi, thì em không cần phải điền thêm 6 cái số không để đổi từ lúc lay sang ADA nữa. Đấy. Thì những cái ờ, mô tả mà anh chị điền thì nó sẽ được hiển thị ở chỗ ờ, hỏi chấm này. Khi mà anh chị ấn vào cái chỗ hỏi chấm của từng cái tham số thì nó sẽ hiển thị ra những cái mô tả mà anh chị đã viết ở bước trước. Ví dụ như ở đây là cái mô tả mà em vừa viết này. Đấy. Khi mà anh chị chạy cái hợp đồng này thì ở đây đây nó vẫn là đợi người cho vay chuyển 100 ADA vào hợp đồng, chứ không phải là 100 lớp days đúng không ạ. Thì quay lại cái bước phía trước. Thì ngoài ra có một cái phần là static analysis. Thì cái warning này nó sẽ giúp cho chúng ta biết được là chúng ta trong quá trình thiết kế hợp đồng chúng ta có viết sai ở cái bước nào đó không. Của cái phần static analysis này thì nó sẽ chạy hợp đồng từ đầu đến cuối. Giống như cái giả lập của chúng ta nhưng mà nó chạy tự động, và nó chạy để test tất cả các trường hợp có thể xuất hiện trong cái hợp đồng này. Và nó sẽ thông báo cho chúng ta biết là có những vấn đề gì có thể xảy ra trong cái hợp đồng của mình. Thì để sử dụng được cái công cụ ờ, phân tích này thì đầu tiên là chúng ta cần phải điền những cái giá trị cho những cái tham số mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng đấy. Ví dụ ở đây em chọn là thời hạn chuyển tài sản thế chấp hợp đồng, ví dụ là ngày 20 này. Rồi thời hạn cho vay là ngày 22, thời hạn trả tiền là ngày 22 của tháng sau. Ừ, ok. Và cái số tiền gốc này em chọn là 100 này. Khi mà đã điền xong những cái thông tin này cho cái hợp đồng của chúng ta thì em sẽ bắt đầu phân tích từng ờ, từ khía cạnh một. Ở đấy nó có ba cái để cho chúng ta phân tích. Đầu tiên là cái warning này.
thì nó sẽ hiển thị ra là những cái lỗi có thể xảy ra. Ở đây ví dụ như là nó báo cho chúng ta biết là hợp đồng không có đủ số NFT ngôi nhà để trả cho người cho vay. Tại vì ở đây là khi mà em sửa lại đấy, ở đây em đã đổi cái tên này là USDT rồi, thì lúc này là người bảo lãnh người ta chuyển USDT vào chứ người ta không chuyển cái token ngôi nhà vào nữa, đúng không ạ? Thì ở bên dưới này khi mà hợp đồng nó trả cái token, trả cái tài sản thế chấp cho người cho vay, thì nó lại trả cái token tên là ngôi nhà. Thì ở đây nó báo là cái hành động thanh toán này không thể thực hiện được, tại vì trong hợp đồng nó không có đủ cái ừ, số lượng token ngôi nhà để trả cho người cho vay. Còn ở bên dưới này là những cái bước mà cần hợp đồng sẽ thực hiện để đến được cái giai đoạn trả tài sản thế chấp cho người cho vay. Ờ, Tương tự như thế ở cái phần phân tích những cái những cái ờ, phần trong hợp đồng mà không thể thực hiện được. Em ví dụ em ví dụ ở đây là chúng ta có một cái lệnh ờ, if if observation đi, để em mở thêm một cái file khác đi. Ví dụ như ở đây em dùng một cái lệnh if observation này, và trong chỗ này là em so sánh hai cái giá trị với nhau. Một là cái số một này, thì hai là cái số 2 này. Thì khi mà so sánh một với hai, nó không bằng nhau, và kết quả của cái câu lệnh so sánh này nó sẽ trả về giá trị là sai, đúng không ạ? Thì nó sẽ thực hiện cái ờ, những cái bước tiếp theo ở trong cái phần else này. Còn nếu mà cái kết quả của cái phép so sánh này là đúng thì nó mới thực hiện những cái phần tiếp theo trong cái phần ghép vào cái chỗ tem này. Em ghép tạm close cái đấy, và em chạy cái static analysis này, chạy cái reachability. Thế thì nó phát hiện ra là trong hợp đồng này có một cái phần mà nó không thể thực hiện được, chính là cái phần này. Thế hai cái điều kiện này khi mà so sánh với nhau thì nó luôn luôn trả lời kết quả là sai. Thì tức là khi mà hợp đồng đến cái bước này, nó sẽ luôn luôn rẽ nhánh vào cái phần close ở bên else, chứ không bao giờ có trường hợp nào nó có thể thực hiện được cái lệnh close bên chỗ event này. Cho nên nó sẽ hiện ra thực ra là có một cái nhánh mà hợp đồng không thể chạm tới được. Ok, còn cái phần phân tích những cái khoản tiền được thanh toán bằng cái khối lệnh close, thì ý nghĩa của nó là nó sẽ nhắc nhở chúng ta là có những cái lệnh close nào sẽ thanh toán tiền cho hợp đồng, cho những cái bên tham gia. Tại vì khi mà bên Malo họ thiết kế ra cái ngôn ngữ Malo ấy, thì họ luôn khuyến khích là chúng ta sử dụng cái lệnh pay để chuyển tiền từ bên trong hợp đồng ra bên ngoài hợp đồng. Còn trong trường hợp mà chúng ta sử dụng cái cố lệnh close này để vừa kết thúc hợp đồng và vừa chuyển tiền từ bên trong hợp đồng ra ngoài hợp đồng, thì họ sẽ đưa ra một số cái cảnh báo để chúng ta ờ, ờ, xem xét lại xem có đúng ờ, việc chuyển tiền từ bên trong hợp đồng ra bên ngoài hợp đồng bằng cái cố lệnh close này có đúng với cái mà, mong muốn, đúng với cái thiết kế mà chúng ta muốn hay không. Để phòng trường hợp mà chúng ta sử dụng cố lệnh close mà trong hợp đồng vẫn còn sót lại tiền của ai đó chẳng hạn, thì nó sẽ trả về cho người đấy mà chúng ta không không biết đến. Thế thì đây là ba cái tính năng ở bên dưới này: metadata, static analysis và warning này. Thì ờ, ngoài ra thì em sẽ ờ, giới thiệu thêm cho anh chị những cái khối lệnh ờ, khác mà chúng ta chưa được học tới. Ở trong cái nhóm khối lệnh contract này thì when là chúng ta học rồi này,
hay if, assert, close thì close là chúng ta học rồi. Còn let này nó có cái tác dụng là nó sẽ ờ, gán một cái giá trị cho một cái tên, một cái định danh, và sau này khi mà chúng ta muốn sử dụng lại cái giá trị đấy thì chúng ta chỉ cần sử dụng lại tên định danh thôi là hợp đồng nó sẽ biết được cần phải thay thế cái giá trị đấy vào cái chỗ đấy. Ờ, em ví dụ nhé, ở đây chúng ta ờ, gán cái giá trị là số tiền gốc này vào một cái tên định danh là số tiền gốc chẳng hạn đấy. Ờ, nếu mà ở trong lập trình thì nó còn gọi là biến ấy, là tên biến. Thì sau đó thì chúng ta sẽ kéo cái cố định của này trong cái let này đấy, và bất kỳ cái chỗ nào mà chúng ta cần sử dụng giá trị của tham số số tiền gốc này thì chúng ta có thể sử dụng cái value này, cái use username, cái khối lệnh username này, và chúng ta copy cái tên tên định danh đấy vào cái chỗ này. Thì khi mà hợp đồng này chạy nó sẽ biết là nó cần phải thay thế cái giá trị này vào cái chỗ này, và tương tự như thế chúng ta có thể copy cái này xuống những cái chỗ bên dưới. Thế thì đấy là cách sử dụng của cái khối lệnh left này. Ngoài ra thì có một khối lệnh assert nữa, nhưng mà đây là khối lệnh của Malo ở phiên bản cũ rồi. Phiên bản hiện tại thì họ không sử dụng cái khối lệnh này nữa. Cái phần observation là những cái điều kiện mà chúng ta có thể ờ, mà hợp đồng có thể kiểm tra để biết được là cần phải rẽ nhánh ở như như nào. Thì đây anh chị có thể thấy là nó có những cái khối lệnh kiểm tra giá trị của ờ, hai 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 tham số này, hai cái giá trị này. Ví dụ như cái giá trị đầu tiên có lớn hơn cái giá trị thứ hai hay không, cái giá trị đầu tiên có nhỏ hơn cái giá trị thứ hai hay không, hoặc là nhỏ hơn hoặc bằng, là bằng, đây là lớn hơn hoặc bằng. Và cái khối lệnh này là nó kiểm tra xem là một bên tham gia hợp đồng đã cung cấp cái lựa chọn của mình cho một cái câu hỏi nào đó chưa, mà tức là ở đây là người ta không cần quan tâm đến là người ta ờ, chọn cái đáp án gì cho cái câu hỏi đấy, mà người ta chỉ cần quan tâm là cái anh ấy đã ờ, trả lời các câu hỏi đấy chưa thôi. Thì chúng ta có thể sử dụng cái observation này, cái điều kiện này để cho cái if để kiểm tra. Thì cái and or này là nó kết hợp giữa hai cái điều kiện với nhau. Thì and là tức là một cái điều kiện, cả hai điều kiện đều phải đúng thì cái điều kiện and bên ngoài mới đúng. And tức là và đấy, tức là cả điều kiện đầu tiên và điều kiện thứ hai đấy đều phải đúng thì cái khối lệnh này nó mới trả về kết quả đúng. Or tức là hoặc, tức là ý của nó là cái điều kiện thứ nhất đúng hoặc là cái điều kiện thứ hai đúng thì cái kết quả của cái khối lệnh này nó sẽ đúng. Còn not là nó là ngược lại, nó sẽ ví dụ cái điều kiện của mình mà đúng thì khi mà chúng ta cho vào cái khối lệnh not này thì nó sẽ trả về kết quả là sai. Còn nếu mà cái điều kiện của mình là sai, khi mà cho vào khối lệnh not này thì nó sẽ trả về kết quả là đúng. Còn cái true false này là những cái khối lệnh true là nó luôn trả về kết quả đúng, và false là luôn trả về kết quả sai. Thì chúng ta có thể kết hợp cái này vào trong những cái điều kiện and or not này, vân vân. Thì cái khối lệnh action này thì deposit và choice là chúng ta đã học rồi đúng không? Deposit là để chuyển tiền vào hợp đồng, còn cái choice là để hợp đồng lấy cái thông tin từ thế giới bên thực, từ thế giới bên ngoài vào trong hợp đồng, bằng cách là đưa ra những cái câu hỏi và cho các bên tham gia cung cấp cái câu trả lời của mình. Và cái notification này thì nó ở trong cái Milo phiên bản cũ. Ở phiên bản hiện tại thì người ta cũng không sử dụng cái code lệnh này nữa, cho nên là em cũng không biết cái tác dụng của nó là cái gì cả. Còn cái phần value này ấy, thì nó là những cái giá trị mà chúng ta có thể sử dụng cho hợp đồng. Ví dụ như là chúng ta sử dụng cái giá trị cố định này, hoặc là cái tham số nào đó này, hoặc là đây là
Còn giá trị nhưng mà theo số âm này, ví dụ ở đây anh chị trong một đây thì âm một, còn cái cộng này là tức là cộng hai, tính tổng của hai giá trị, trừ nhân chia thì cũng tương tự. Choice name tức là cái chúng ta học rồi đúng không ạ, tức là cái lựa chọn mà mỗi bên tham gia đã chọn là cái gì. Time interval start và end tức là cái khoảng thời gian mà cái người thành người cái bên tham gia hợp đồng ấy, anh ấy tạo ra các giao dịch để tương tác hợp đồng là khoảng thời gian nào. Đấy, giao dịch số 2 và giao dịch số 3 này, hợp đồng có thể dùng những cái giá trị này để xây dựng những cái điều kiện tương ứng liên quan đến thời gian. Thì tiếp theo là usename value này, tức là nó là chính là cái usename value mà kết hợp với định left này. Còn cái if then else này thì đây là một cái điều kiện và nó sẽ trả về cái giá trị tùy theo cái điều kiện ở đây là gì. Ví dụ nếu mà chúng ta ghép cái điều kiện ở đây là nó trả về cái kết quả đúng, thì cái giá trị này nó sẽ trả về cái giá trị được ghép vào cái chỗ tem này. Còn nếu mà điều kiện ở để sai thì nó sẽ trả về cái giá trị mà chúng ta ghép vào cái chỗ else này. Ờ, ngoài ra thì chúng ta có thêm một cái available currency from account of, tức là khi mà sử dụng cái khối lệnh này nhé, thì nó sẽ lấy tất cả các số lượng token dư còn lại trong một cái tài khoản. Em lấy ví dụ ở đây thì ờ, thay vì chúng ta viết là constant một đi, thì ở đây em sẽ dùng cái khối lệnh này. Thì cái currency này thì em sẽ dùng cái token này, copy cái token này lên bên trên form account of, tức là form từ cái tài khoản nào. Đây nó có nghĩa là hợp đồng này nó sẽ lấy số lượng tất cả những cái số lượng còn dư của cái token này trong cái tài khoản của của cái tài khoản người bảo lãnh này để trả lại cho người cho vay. Pay thì chúng ta học rồi đúng không ạ, có party và account. Party là thanh toán chuyển tiền từ trong hợp đồng ra bên ngoài hợp đồng, còn account là chuyển tiền từ trong cái tài khoản nội bộ sang một cái tài khoản nội bộ khác vẫn ở bên trong hợp đồng. Party thì có address và role. Address thì để chúng ta sử dụng một cái địa chỉ ví cố định, còn role thì chúng ta sử dụng những cái vai trò, tức là những cái NFT để đại diện cho những cái vai trò trong hợp đồng. Token này thì chúng ta có Lovelace tức là ADA, hoặc là một cái lệnh token này dùng để ờ, chọn những cái native token khác. Còn cái bao này là những cái giá trị mà người dùng có thể chọn khi mà hợp đồng sử dụng cái khối lệnh choice này. Đây là tất cả những cái khối lệnh mà cái công cụ mà cái ngôn ngữ Malo này có thể anh chị có thể sử dụng để tạo ra những cái hợp đồng phức tạp hơn dựa vào những cái khối lệnh cơ bản này. Thì sau khi chúng ta học xong cái buổi học ngày hôm nay thì chúng ta đã có đủ những cái kiến thức cần thiết để có thể tự mình xây dựng được những cái hợp đồng mà anh chị nghĩ là có tác dụng hoặc là có giải quyết được một cái vấn đề gì đó trong cuộc sống chẳng hạn. Thì để tham gia vào những cái buổi workshop của anh Jimmy để nhận được giải thưởng 2000 ADA. Thì ở đây anh chị có câu hỏi gì đâu không? Ừ, ok, nếu mà không có câu hỏi gì thì em xin phép ờ, sang cái phần bài tập của buổi ngày hôm nay. Thì bài tập của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ ờ, tạo lại hai cái hợp đồng cho vay, một cái là không có bảo lãnh và một cái là có bảo lãnh, nhưng mà với cái điều kiện là cái người vay tiền ấy sẽ trả lãi định kỳ hàng tháng trong vòng 3 tháng, và khi mà đến cái tháng cuối cùng thì người vay tiền sẽ trả lại cả cái số tiền gốc ban đầu và cái số tiền lãi của tháng cuối.
từ khi mà cái người vay tiền người ta nhận được cái số tiền ờ, người ta cần vay ấy, thì sau đó một tháng thì người ta phải trả lại 10% của cái số tiền ban đầu, sau đó một tháng nữa thì người ta phải trả lại thêm 10% nữa, và đến cái tháng thứ ba nữa, đến cái tháng cuối cùng thì anh ấy phải trả lại 10% số tiền lãi cộng thêm cái số tiền gốc ban đầu mà anh ấy đã vay. Thì đấy là cái yêu cầu của cái bài tập của buổi ngày hôm nay. Anh chị có câu hỏi gì về về bài học ngày hôm nay hoặc là về cái bài tập này không ạ? Ok, anh Long chưa có câu hỏi gì cả. Dạ vâng. Thế nếu mà anh chị không có câu hỏi gì thì em sẽ xin phép kết thúc buổi học ngày hôm nay. Trong quá trình làm bài tập ở nhà anh chị nếu mà có vướng mắc thì cứ nhắn lên nhóm để em hỗ trợ nhé. Thì em thấy là anh chị chưa chưa làm bài tập nhiều lắm. Thì nếu mà có vướng mắc thì anh chị cứ nhắn lên nhóm để chúng ta cùng giải quyết. À, ok. Em xin chào mọi người nhé. Em chào chị Ly, chào anh Long nhé. Em chào anh Đặng nhé.